Xin chào quý vị. Lợn rừng làm người ta bị thương rồi. Cảm ơn chú. Không có gì. Thịt lợn rừng mới giết có bán đây. 1 lạng bạc 1 cân thịt. Chặn bọn họ lại cho ta. Triệu Dương muội muội, ta có lòng mời các cô nương uống rượu, sao mới uống nửa chén đã chạy mất rồi, ta đáng sợ lắm sao? Ta đâu có ăn thịt cô đâu. Lâm Trạch, ngươi là đại vương của nước Lương, xin hãy chú ý lễ nghi. Hãy tôn trọng ta. Còn nữa, ngươi lẻn vào lãnh thổ đại hạ ta, rốt cuộc là vì chuyện gì? Chẳng lẽ là để đánh cắp tin tức? Sai rồi, là phụ hoàng bệnh phổi của ngươi, chủ động muốn kết giao và tỏ ý tốt với nước Lương ta. Ký kết hiệp ước, hàng năm cống nạp lụa là bạc trắng. Lần này ta chính là đích thân đến đòi tài vật. Nhân tiện, thư chuyện cưới xin với phụ hoàng của ngươi, ta sẽ phong nàng làm phi. Khi chúng ta thành thân, phụ hoàng của nàng tự nhiên sẽ truyền lại cho ta bí kíp đao thần, biệt không chảm phong đao. Ngươi mơ hão. Vậy ta sẽ chiếm đoạt thân thể nàng trước. Đến lúc đó nàng không đồng ý cũng không được. Hôm nay bản vương vui vẻ, ai thấy cũng có phần. Tạ ơn đại vương. Thật sự ai thấy cũng có phần. Tiểu tử, nhìn bộ dạng của ngươi xem, cũng là người cùng hội cùng thuyền. Bản vương nói là kim khẩu ngọc ngôn, ngươi xếp cuối. Không, xếp lần lượt không sạch sẽ, ta phải đi đầu. Tiểu tử, ngươi đến gây sự à? Giết hắn. Ngươi nằm nghỉ một lát đi, ta quay lại ngay. Coi như người giỏi. Ngươi cứ chờ đó cho ta. Hay là giải độc cho cô đi, tránh bị vỡ mạch máu mà chết. Lang Quân, đừng như vậy. Ca ca cảm ơn huynh, đã cứu muội thoát khỏi bọn buôn người. Nửa miếng Ngự Thiên Ngọc này tặng huynh, chúc huynh vượt qua khó khăn. Ôi tổ tông nhà ta, sao người lại ở đây vậy? Chúng ta lo muốn chết mất. Là cô. Là ta. Xong rồi, đây là tử huyệt của ta.
Cái này phải ăn bao nhiêu kỳ tử mới bồi bổ lại được đây? Ngươi là ai? Kẻ đồ tể. Ngươi dám đùa giỡn ta? Là cô trêu ghẹo ta trước. Ngươi nói bậy. Kẻ đồ tể, ta nói cho ngươi biết, chúng ta không phải người bình thường. Chuyện hôm nay, nếu ngươi dám nói ra, ta giết ngươi. Tỷ tỷ Chiêu Dương, cứ thế mà tha cho hắn sao? Chiêu Dương, đất nước ta đang có nội loạn ngoại xâm, ta muốn gả con gái là công chúa Chiêu Dương cho sư phụ. Xin ngài hãy vào triều. Phụ tá Việt quân. Ồ, con gái của đồ đệ. Thì ra là nàng ta. Tỷ tỷ, không sao chứ? Chiêu không trảm phong đao này, tổng cộng có 10 chiêu, ta ngay cả chiêu đầu tiên cũng chưa luyện hiểu, cứ đà này. Không biết đến bao giờ mới bằng được thần tượng của mình cảnh giới đao thần. Tỷ tỷ, 100 năm nữa. Thằng đồ tể. Trương Bảo, ngươi dẫn tên tiện dân đồ tể này vào cung làm gì? Đây là do hoàng thượng đích thân chọn lựa vệ sĩ thân cận cho công chúa Chiêu Dương. Không thể nào, một tên đồ tể quèn dựa vào đâu mà làm vệ sĩ của ta? Đây là thánh chỉ của hoàng thượng, nô tài cũng không biết ạ. Muốn làm hộ vệ của ta, trước hết phải hỏi thanh đao trong tay ta có đồng ý không? Võ công gì cũng không biết, trốn cũng nhanh đấy. Mau buông ta ra, này, điện hạ. Ta còn chưa dùng tay. Sao có thể nói là buông ra được? Rõ ràng là cô dùng chân ngọc khống chế ta. Nếu cô không buông ra, ta sẽ gọi người đến. Ngươi, cứu mạng a. Tỷ tỷ. Tỷ tỷ. Xin điện hạ tha mạng cho tiểu nhân. Bổn công chúa chưa xong với ngươi đâu. Ôi chà, ai chọc Triệu Dương nhà ta tức giận vậy? Lâm Trạch, ngươi lại dám cả gan vào cung, đừng nóng giận như vậy. Hôm nay ta đặc biệt đến để đòi cống phẩm hoàng gia. Phụ hoàng các ngươi gặp ta, còn phải tươi cười đón tiếp. Ta đề nghị các ngươi cũng khách khí với ta một chút, lấy đồ xong thì cút mau. Chiêu Dương muội muội, nước hạ các ngươi bây giờ đang nắm giữ tuyệt thế đao phổ của đao thần, các chư hầu bốn phương đều thèm muốn lắm đó. Đặc biệt là nước đối địch của các ngươi, nước Bắc Man có thực lực hùng mạnh nhất. Vị nguyên soái của họ là Thương Lang, đối với đao phổ và lãnh thổ của các ngươi đều đang giằng ngó đó. Không bằng gả cho ta. Sau khi chúng ta kết thông ra, chuyện đao phổ cho ta với thiên tư của ta chắc chắn sẽ nhanh chóng luyện thành thạo. Đến lúc đó còn sợ gì quân Bắc Man, nếu không đợi quân sói xám dẫn đại quân dẫm nát giang sơn tươi đẹp của các ngươi, cướp đi bí kíp đao pháp. À, ta nhất định sẽ bắt 2 tỷ muội các ngươi đi chiêu đãi 3 quân. Cái kết đó còn thảm hơn cả kỹ nữ bị ngàn người cưỡi, nhiều đấy. Vô sỉ. Ngươi rất muốn đánh ta đúng không? Được thôi, hôm nay ta cho ngươi một cơ hội, chúng ta tỉ thí một trận, nếu ta thắng, ngươi gả cho ta. Nếu dám nuốt lời, ta sẽ liên minh với các chư hầu khác, vây quét nước hạ các ngươi. Chết rồi, với công phu hiện tại của ta, căn bản không phải đối thủ của Lâm Trạch, nhưng sự đã đến nước này, cưỡi hổ khó xuống, chỉ đành liều chết một phen. Sen đao. Chỉ biết dùng sức mạnh để đối phó, không biết tìm ra điểm yếu của đối phương. Mùi thơm từ đâu vậy? Con heo trong cung này thật là khác biệt. Thịt quả nhiên là mềm mại.
Đã là lúc nào rồi, ngươi vẫn còn tâm trạng nướng heo sữa ở đây. Đáng tiếc, con heo này phần thân trên khỏe mạnh, phần thân dưới, độ đàn hồi của thịt không đủ, hai chân quá yếu. Không hổ là sư phụ, nói một câu đã vạch trần điểm yếu của kẻ địch, chân hắn, hạ bộ không vững. Tỷ tỷ, Lâm Trạch, ngươi còn không mau cút đi. Trư Dương, chúng ta sinh thủy hữu tương phùng, ngươi cứ chờ đó cho ta, mau cút đi. Khi bổn công chúa đang chiến đấu đẫm máu, ngươi lại ở bên cạnh thong thả nướng heo sữa. Chân heo nướng xong rồi, cô nếm thử đi, vô sỉ. Bổn công chúa nhất định sẽ tâu với phụ hoàng, trừng trị tội lỗi của ngươi. Hoàng thượng giá lâm. Phụ hoàng. Đồ. Công cốc thôi, vị đại vương nước Lương này, dốc hết tâm tư cũng chỉ là uổng công. Không ngờ lại bại dưới tay Dương Nhi, phụ hoàng. Gã đồ tể này hết lần này đến lần khác trêu ghẹo con gái, xin phụ hoàng hãy định tội giam hắn lại, nói bậy. Đây là trẫm cho người tìm làm thị vệ thân cận cho con phải đối đãi với hắn bằng lễ nghi đó. Nhưng phụ hoàng, hắn chẳng biết võ công gì cả, ngoài chạy trốn ra thì... Hơn nữa thân phận hắn thấp kém. Đưa một người bán thịt heo ở lại trong cung làm hộ vệ, chuyện này mà truyền ra ngoài thì thể diện hoàng gia chúng ta để đâu. Bán thịt heo thì sao chứ? Từ xưa anh hùng không xét xuất thân. Tướng quân Trương Phi thời Tam Quốc chẳng phải cũng là người bán thịt heo sao? Xin tráng sĩ đừng trách, tiểu nữ còn nhỏ, ăn nói không biết chừng mực. Phụ hoàng, vừa rồi người có nhắc đến Tam Quốc. Kiến thức của con về sử học còn kém cỏi, xin phụ hoàng dẫn con đến Văn Uyên Các giảng giải thêm về kinh sử Uyên Thâm này. Hiếm khi Dương Nhi hiếu học như vậy, vậy thì trẫm sẽ tận tình dạy dỗ con. Trương Bảo, ngươi đi làm việc của ngươi đi, tiếp theo cứ để ta dẫn dắt người thợ đồ tể này cứ dạo quanh Chiêu Dương Điện đi. Nô tài xin cáo lui. Thằng bán thịt heo kia, xem công chúa ta, lát nữa sẽ xử lý ngươi thế nào. Quả nhiên là một tên dâm tặc. Cô cứ nhìn ta làm gì? Sao? Cô cũng giống tỷ tỷ cô vậy. Có ý với ta à? Ngươi tên dâm tặc này, dám cùng lúc nhắm vào ta và tỷ tỷ ta. Dân gian có câu nói rất hay. Vợ và tiểu di là cùng một người, không phân biệt. Còn đứng ngây ra đó làm gì? Mau mau để vị hộ vệ mới đến cảm nhận cho kỹ môi trường trong cung. Vâng. Sợ rồi à? Đây là đội nữ hộ vệ do ta và tỷ tỷ ta tự tay huấn luyện, kiếm thuật hạng nhất. Sao không có vết thương nào vậy? Đến lượt ta rồi nhỉ? Nhìn cho kỹ nhé. Chiêu tiếp theo này là chiêu ta thường dùng để cạo lông heo. Tên đồ tể, dao mổ heo của ngươi chẳng lẽ bị kẹt trong vỏ, rút không ra rồi sao? Lên đi. Đúng là hai tỷ muội nhà cô được đào tạo thành nữ binh thân cận, dáng vóc tuyệt vời. Ôi trời, vẫn chưa nhớ ra bài học à? Áo ngoài bị lột rồi, yếm cũng không cần nữa à? Này, sư phụ ở trên xin nhận đệ tử một lại. Này, sư phụ, trên đời này không ai hợp làm hộ vệ thân cận như người cả. Sau này, người muốn dán thế nào thì dán, muốn dán sát thế nào thì sát. Ta thu nhận ngươi.
Quan hệ giữa cha con cô thì tính thế nào đây? Sư phụ nói gì ạ? Không có gì. Vậy sư phụ đồng ý rồi sao ạ? Cảm ơn sư phụ. Cảm ơn sư phụ, tránh xa ta ra. Cảm ơn sư phụ, tránh xa ta ra. Các ngươi đang làm gì vậy? Các ngươi đang làm gì vậy? Ngay cả các ngươi. Kẻ đồ tể. Ngươi dám đối xử với muội muội của ta như vậy. Hôm nay bổn công chúa sẽ dạy cho ngươi một bài học. Tỷ tỷ, tỷ hiểu lầm rồi. Là muội tự nguyện. Cái gì? Ngươi nói ngươi tự nguyện. Đúng vậy. Chiêu Hoa, ngươi nói thật cho ta biết, có phải hắn ép buộc ngươi không? Đoạn tuyệt võ công của ngươi. Hắn chỉ là một tên đồ tể không biết võ công, sao có thể làm gì được ngươi chứ? Tỷ tỷ, tỷ không biết đâu. Là muội hoàn toàn tâm phục khẩu phục hắn đó. Võ công cao tuyệt, hơn nữa phụ hoàng ngài ấy thật sự có cái nhìn độc đáo. Phụ hoàng. Nhưng cho dù muội muốn nghe lời phụ hoàng, muội cũng không cần phải cho hắn cái đó, còn dẫn theo cả nữ thân binh đi cùng. Chuyện này thành ra thể thống gì chứ? Nhưng mà, tỷ tỷ, chuyện này không phải là lễ nghi cơ bản nhất sao? Nghịch ngợm, không ra thể thống gì cả, đáng đời. Thật đáng đời. Thằng đồ tể, ngươi dám trêu ghẹo nữ quyến hoàng cung, bổn công chúa hôm nay sẽ xử ngươi. Điện hạ, cô hôn thì hôn đi. Cô thè lưỡi làm gì? Mà nó, buông. Ngươi nói bậy. Ai thè lưỡi chứ? Các ngươi đừng nghe tên đàn ông này nói bậy. Ta thật sự không nói bậy. Ngươi có tên trong bảng xếp hạng Long Hổ Đao Khách, cũng là nhân vật hạng 20. Lại bị cô nhóc Triệu Dương còn chưa luyện rõ chiêu đầu tiên của Liệt Không Trảm Phong Đao đánh bại thế này. Bẩm nguyên soái Thương Lang, Tiểu Vương quả thực không ngờ nàng ấy lại tiến bộ nhanh đến vậy. Hôm nay ta vốn muốn uy hiếp nàng kết hôn với ta, để từ đó giành được bí kíp Liệt Không Trảm Phong Đao từ tay hoàng đế nước Hạ dâng lên người. Không ngờ lại để nàng ta thắng. Chuyện kết thông ra sau này e rằng sẽ gặp nhiều rắc rối hơn. Vẫn không thể trông cậy vào ngươi. May mắn thay, bản soái đã cài người trong hoàng cung Hạ Quốc, một gián điệp. Đến lúc đó, cứ để hắn đi bắt cóc Chiêu Dương, vẫn có thể lấy được đao phổ. Xin hỏi nguyên soái, người đó là ai? Quỷ Lực Xích. Quỷ tướng quân. Bảng xếp hạng đao khách Long Hổ, cao thủ xếp hạng thứ 9. Ồ, vậy chuyện này chắc chắn thành công. Nhưng nguyên soái, tuy ta không có công lao gì, nhưng cũng đã vất vả rồi. Lời hứa của chúng ta, ngài xem. Yên tâm. Bản soái một lời nói có trọng lượng, chỉ cần lấy được đao phổ, ta sẽ dẫn quân. Khi ta đạp nát Giang Sơn nước Hạ, chính là ngày ngươi cưới Chiêu Dương Chiêu Hoa. Tạ đại ân của nguyên soái. Cha, mẹ, kẻ giết người, hình xăm người sói, ta nhất định phải tìm ra ngươi, báo thù rửa hận. Ta Quỷ Lực Xích đã ẩn mình đã lâu, giờ đây rốt cuộc cũng đến lúc ta trổ tài. Trước hết dùng tên tẩm độc, để công chúa ngất đi, tránh gây tiếng động lớn, không hay, có thích khách. Ngươi lại muốn làm gì nữa? Khả năng xuyên thấu đáng kinh ngạc này là vũ khí bí mật mạnh nhất, Bạo Vũ Lê Hoa Nỏ. Thằng bán thịt lợn, ngươi bị bệnh à? Có cao thủ
Xem ra phải dùng trận pháp bạo vũ tiễn rồi. Bổn công chúa, hôm nay phải xử lý ngươi. Cởi quần áo ra, mau lên. Ta nói cho ngươi biết, ngươi không phải là đối thủ của bổn công chúa, cút ngay cho ta, nếu không hôm nay ta sẽ giết ngươi, mau lên, lão tử không phải đang thương lượng với ngươi. Ngươi tên đồ bán thịt heo kia, chẳng biết chút võ công nào. Sao lại có sức mạnh lớn như vậy? Đồ bán thịt heo. Hôm nay lão nương sẽ giết ngươi. Hôm nay đừng hòng chạy thoát. Trương Bảo. Hắn ta bị làm sao vậy? Hắn là thích khách ẩn náu trong cung. Không tin thì xem này, nỏ bạo vũ lê hoa. Cái này thật là nhà có trộm khó phòng. Công chúa, công chúa, công chúa, có chuyện lớn rồi. Liên Anh, chuyện gì xảy ra vậy? Hoàng thượng, bệ hạ bệnh tình trở nặng rồi. Cái gì? Phụ hoàng, người sao vậy? Không có gì đáng ngại. Phụ hoàng, Chiêu Dương, bệnh phổi của phụ hoàng con lại trở nặng rồi. Theo thái y nói, với tình trạng cơ thể của người, sau này tuyệt đối không thể dùng võ công nữa. Hơn nữa, thọ mệnh không còn nhiều. Phụ hoàng, Chiêu Hoa, ta đây chẳng phải vẫn chưa chết sao? Bệ hạ, nô tài có một việc muốn bẩm báo. Vừa rồi, công chúa Triều Dương gặp phải thích khách, mà người này chính là thái giám Trương Bảo. Sao có thể như vậy được? Nô tài dùng người không thỏa đáng, xin hoàng thượng và hoàng thái hậu giáng tội. Thái giám trong cung không chỉ có hàng vạn. Đôi mắt của ngươi sao mà trông coi xuể? Sát thủ bây giờ thế nào rồi? Thi thể đã được giao cho Ngũ Thành binh mã chỉ huy ti. Người này chắc là kẻ thù cũ của trẫm, do Bắc Man quốc phái đến. Chiêu Dương, xem ra võ công của ngươi đã tiến bộ không ít nhỉ? Hoàng tổ mẫu, sát thủ không phải con giết. Vậy còn có thể là ai? Chẳng lẽ là tên đồ tể này à? Quả nhiên là ngài đoán trúng rồi. Ngươi, sao có thể? Kẻ ám sát đó đâu phải là con heo trên thớt, chỉ bằng ngươi. Ta cũng chỉ là may mắn thôi. Võ công của tên sát thủ này không cao, cộng thêm sức lực mà ta thường ngày giết heo mổ chó, rèn luyện được, nên đã giết chết hắn. Thì ra là vậy. Ta còn đang thắc mắc, trên thi thể, sao lại không có vết thương nào nhỉ? Ta đã nói rồi mà, cậu lính gác. Chỉ dựa vào sức lực thì không thể nào làm nghề thị vệ lâu dài được. Lần này, là cậu may mắn thôi. Sau này cậu phải để ý một chút, đừng không bảo vệ được công chúa, mà lại còn kéo chân công chúa nữa. Nhưng hoàng tổ mẫu, võ công của người ấy thật sự rất giỏi. Ngươi hiểu gì chứ? Còn non và xanh lắm. Ngươi kinh nghiệm còn non. Chưa thấy được núi cao thực sự. Lại nhầm sức mạnh là võ công. Nhưng mà bọn man di phương Bắc này thật sự là quá lớn mật, liên tục khiêu khích đại hạ ta.
cũng không nghĩ xem. Năm đó nguyên soái của bọn chúng là Thương Lang, là như thế nào bị Hoàng Nhi ta đánh bại. Năm đó, cũng nhờ ơn sư phụ Đao Thần, truyền thụ võ công cho ta, mới may mắn đánh bại được Thiết Lang. Nhưng thân thể của ta bây giờ, e rằng sau này, bọn chúng sẽ càng được đà lấn tới. Chiêu Dương, Thần Nhi đây, con gả cho tráng sĩ này đi. Chiêu Dương, Thần Nhi đây, con gả cho tráng sĩ này đi. Hoàng đế, người bị bệnh nên hồ đồ rồi. Phụ hoàng, đây là vì sao vậy? Ta đường đường là công chúa nước Hạ, sao lại phải gả cho một tên đồ tể? Từ nhỏ ta đã từng thề rằng, người trong lòng ta nhất định phải là một anh hùng tuyệt thế như Đao Thần. Còn hắn, chẳng biết chút võ công nào. Con có biết không? Thực ra hắn chính là... Hắn thực ra chính là gì? Tóm lại, con phải gả cho hắn. Chiêu Dương, con bây giờ ngay cả lời của phụ hoàng cũng không nghe nữa sao? Phụ hoàng, con từ nhỏ đến lớn đều thuận theo ý người, nhưng bây giờ, việc này liên quan đến chuyện đại sự cả đời của con gái. Nếu người cứ ép con gả cho hắn, vậy xin phụ hoàng, hãy ban cho con gái một dải lụa trắng dài 3 thước, để con thắt cổ tự vẫn, rồi để hắn cưới cái xác của con đi. Hoàng Nhi, con xem con kìa, đã dồn Chiêu Dương đến mức nào rồi. Ngươi ép buộc nàng gả cho tên đồ tể kia. Ngươi có xứng với tổ tông không? Các chư hầu bốn phương đang giằng ngó. Thân thể trẫm lại ngày càng suy yếu. Mà Chiêu Dương, kinh nghiệm của con còn nông cạn, không thể gánh vác trọng trách. Nhìn khắp văn võ triều đình, cũng không có nhân tài. Vì Hoàng thất và Giang Sơn xã tắc, nhất định phải có một người con rể hiền đức, giúp trẫm xử lý việc triều chính. Chiêu Dương, con không phải thích người võ công cao cường sao? Được, phụ hoàng đồng ý với con. Liên Anh, nô tài ở đây, soạn chiếu chỉ, giao khắp thiên hạ. 10 ngày sau, trẫm sẽ tổ chức tỷ võ kén rể. Vâng, nhưng mà trẫm đã nhượng bộ rồi. Chức phò mã, người tài đức mới xứng đáng. Chiêu Dương, lần này, con không còn gì để nói nữa chứ? Với võ nghệ của sư phụ, nhất định sẽ đoạt giải nhất. Cái gọi là tỷ võ kén rể, chẳng qua là một cách cứu quốc gián tiếp thôi. Nghe đồn sắc đẹp của công chúa Chiêu Dương, đẹp nhất thiên hạ. Nếu lần này ta thắng trong cuộc tỷ võ, thì có thể cùng mỹ nhân đệ nhất thiên hạ này chung chăn gối. Thế thì quả là không uổng công một đời mà. Lông mày cậu mọc đủ chưa? Chắc là chưa chạm vào phụ nữ bao giờ nhỉ? Tiêu Nhi tiểu tử, đợi cậu lớn hẳn rồi hẵng tới đây. Ngươi 18 cô dâu 80 chú rể, tóc bạc phơ sánh với son hồng. Bắc cung lão đầu, cậu ta chưa lớn, nhưng ông thì đã quá lứa rồi. Ta nhớ cháu trai ông còn hơn cả công chúa Chiêu Dương 5 tuổi. Ông cũng có mặt mũi đến à? Trẻ không ăn chơi, ra đổ đốn. Đến cả danh tiếng lẫy lừng của Thiên Bác Quang cũng đến được, thì ta tại sao lại không thể đến chứ? Lão già, cho dù ông thắng rồi, thì sao? Cưới được công chúa rồi, lại để nàng cô đơn trong phòng sao? Đông Phương Yến, không ngờ ngươi cũng tới. Đây đúng là bất ngờ lớn nhất hôm nay. Ngươi còn dám nói người khác, lão già Bắc Cung kia, chẳng lẽ ngươi cưới công chúa về nhà, thì nàng ấy không cần phải ở quá sao? Hoàng thượng giá lâm. Cung nghênh hoàng thượng. Hoàng thượng vạn tuế. Vạn tuế vạn vạn tuế. Các khanh bình thân, tạ vạn tuế.
Các khanh, hiện đang là thời buổi nhiều biến cố. Phía Bắc có man tộc giòm ngó. Phía Nam có giặc oa rình rập. Mà trẫm mấy năm gần đây, thân thể không được khỏe. Nói về văn, vẫn có thể cầm bút an thiên hạ. Nhưng nói về võ, đã không còn khả năng quyết định thắng bại ngay bây giờ. Vì vậy, ta rộng lòng mời các anh hùng thiên hạ đến đây, dùng võ công phân thắng bại, chọn ra người đứng đầu, làm phò mã của trẫm, giúp đỡ trẫm, phòng ngừa kẻ địch phương Bắc và Nam. Xin bệ hạ yên tâm, ta nhất định dốc toàn lực. Tuy ta là một hiệp khách giang hồ, nhưng đạo lý Giang Sơn hưng vong là trách nhiệm của kẻ thất phu, ta vẫn hiểu rõ. Dù hôm nay ta thất bại trên đấu trường, không thể làm phò mã, nhưng với tư cách là một thành viên của đại hạ ta nhất định sẽ trên chiến trường, dũng cảm giết giặc, báo đáp quốc gia. Nói hay lắm. Thằng nhóc này chỉ biết nói lời hay ý đẹp. Không ngờ, trong bảng xếp hạng đao khách Long Hổ, 8 đại đao khách, hôm nay lại có 4 vị đến, trẫm thật là có mặt mũi. Hoàng thượng nói đùa rồi. 4 người chúng ta trong bát đại đao khách chỉ xếp cuối cùng, còn ngài lại đứng trong top 3. Hôm nay có thể tham gia đại hội này, thực sự là vinh dự cho chúng ta. Trời ơi, những người đến thi đấu này toàn là những thành phần gì vậy? Có già có trẻ, lại có cả nam lẫn nữ. Tỷ tỷ ơi, cái này thật là... Tỷ tỷ à, trong bảng xếp hạng cao thủ kiếm thuật top 4, ngoài Phụ Hoàng, còn có ai nữa ạ? Người đứng đầu, đương nhiên là đao thần Phàn Khoái. Thứ hai là Bắc Man Đại Vương Yến Luật Quang. 10 năm trước, khi giao đấu với đao thần bị thương nặng, đến nay vẫn đang bế quan tu luyện. Vị thứ tư này chính là nhị hoàng tử của Yến Luật Quang, nguyên soái Bắc Man, Thương Lang. Xin hỏi Hoàng thượng, vị này đi bên cạnh Chiêu Dương công chúa là ai ạ? Ồ, đây là thị vệ thân cận của tiểu nữ ta. Xin hỏi huynh đài, thanh bảo đao gài sau lưng, có tên là gì? Dao mổ heo. Dao mổ heo. Xin hỏi huynh đài, trước khi vào cung, làm nghề gì vậy? Đương nhiên là mổ heo. Một tên đồ tể lại có thể trở thành hộ vệ của công chúa, thật là chuyện nực cười. Ta đã nói rồi, lúc nãy khi vào phòng, sao lại ngửi thấy mùi hôi của heo? Thì ra là từ nguồn này đây. Công chúa điện hạ, cái tên đồ tể này, ngày nào cũng bám theo người không rời. Người không thấy, nó hôi lắm sao? Nói thế là sai rồi. Vị danh tướng thời chiến quốc, tướng quân Trương Phi, chẳng phải cũng xuất thân từ lò mổ sao? Thôi được rồi. Chiêu Hoa, nói ít thôi. Hoàng tổ mẫu. Đồ tể, dân thường. Vì nể mặt Hoàng nhi của ta, tạm thời tha cho ngươi vài ngày. Đợi lát nữa ta nhất định sẽ tìm cơ hội đuổi ngươi đi. Được rồi, đừng giận nữa. Trẫm tuyên bố, võ công kén rể chính thức bắt đầu. Không biết có đao thủ nào nguyện ý lên đài trước? Ta đến. Đao Quý Huyền Thiết. Nhìn cái gì? Ngươi là đồ bán thịt heo, chưa chắc đã biết đao quý sao? Tiền bối Bắc Cung, ngài kiến thức rộng. Ngài xem, đây là đao Quý Huyền Thiết sao? 300 năm trước, tổ sư Lỗ tiên sinh đã dùng thiên ngoại vẫn thiết chế tạo ra một thanh bảo đao vô song. Sau đó, truyền đời nối tiếp. 50 năm trước, lão hủ may mắn được chiêm ngưỡng thanh đao này tại nhà hậu nhân của Lỗ tiên sinh, nhưng 3 năm sau, cả nhà họ đều bị diệt môn. Thanh bảo đao này cũng không còn dấu vết. Ta tuy chỉ nhìn thoáng qua, nhưng ấn tượng lại rất sâu. Thanh bảo đao trong tay Lương Vương chắc chắn là huyền thiết bảo đao. Huyền thiết bảo đao sao lại rơi vào tay Lâm Trạch?
Mọi người có nhãn lực thật tinh tường. Anh đào này, ta có được vào năm ngoái, tại một lò rèn dân gian. Thợ rèn đó không biết quý trọng bảo vật, nên bản vương mới mua được với giá rẻ. Điều này cũng chứng tỏ, huyền thiết bảo đao này có duyên với bản vương. Nguyên soái, thuộc hạ vẫn chưa hiểu, vì sao ngài lại cho Lâm Trạch mượn 9 ngày trước thanh bảo đao vô địch, lại còn truyền thụ cho hắn công pháp nội công và đích thân chỉ điểm. Không bằng ngài tự mình ra trận, trực tiếp cưới công chúa về Bắc Man, rồi đòi lấy bí kíp đao pháp liệt không trảm phong. Như vậy không phải đơn giản hơn sao? Ngươi hiểu gì chứ? Hãy để Lâm Trạch ra trận trước, giúp một tay giải quyết đám pháo hôi võ lâm trung nguyên kia, quét sạch đi. Nhân tiện, thăm dò xem trong đám đông có cao thủ bí ẩn nào không. Thiên hạ rộng lớn, ai biết trên bảng Long Hổ đao khách có bỏ sót ai không? Nếu thật sự có, đến lúc đó, cứ để Lâm Trạch giúp tiêu hao một chút thể lực của đối phương, để ta ngư ông đắc lợi. Ngài nguyên soái anh minh, mọi người đã nói gần hết rồi, ai dám xuống đài so tài với bản vương chứ? Hay là các ngươi chưa đánh đã sợ, đều muốn làm rùa rụt cổ? Ngươi tuy là lương vương, nhưng dù sao tuổi còn trẻ, thứ hạng của ngươi trên Long Hổ bảng cũng chỉ hạng 20, chưa lọt vào hàng ngũ bát đại đao khách. Lão phu tung hoành giang hồ mấy chục năm, người ta giết còn nhiều hơn số kiến mà ngươi dẫm chết. Ngươi dám ăn nói sắc sược? Đúng vậy, quen với cuộc sống nhung lụa rồi, sao có thể so sánh với chúng ta những kẻ trải qua trăm trận chiến, làm việc đầu rơi máu chảy. Đừng tưởng rằng có được huyền thiết bảo đao là ngươi vô địch thiên hạ. Lũ thảo khấu giang hồ các ngươi đừng có lải nhải trước mặt ta. Nếu có bản lĩnh thì xuống đây tỉ thí với bản vương. Chiêu Dương muội muội, đợi giải quyết xong đám tạp chủng này, chúng ta cùng đến hội mây mưa ở Vu Sơn để giải tỏa nỗi tương tư của ta đi. Để ta xem chiêu của ngươi. Nội công của Lâm Trạch đã có thay đổi, không dễ đối phó như trước. Không hiểu mà cứ nói, biết nội công là gì không? Ngươi tưởng bình luận vài câu là ngươi đã ra vẻ hiểu biết rồi sao? Tên đồ tể nhà ngươi biết cái gì? Trên võ đài này đâu có phần cho ngươi lên tiếng. Quả không hổ danh là huyền thiết bảo đao, vũ khí phàm nhân so với nó đều như giấy vụn đậu phụ. Ta đã điểm 2 huyệt khúc trì và huyết hải của ngươi tạm thời cầm máu rồi. Lương vương, chỉ là tỉ thí võ công thôi, ngươi ra tay có phần quá tàn nhẫn rồi đấy. Lẽ nào ngươi không hiểu câu đao kiếm vô tình, mà còn luôn miệng nói mình là lão giang hồ liếm máu trên lưỡi đao sao? Đông Phương Diễn, nhìn cái bộ dạng chẳng ra nam chẳng ra nữ của ngươi kìa, nếu ngươi xuống đài còn thảm hơn hắn. Đến lúc đó người ta lại nói ta bắt nạt nữ nhi yếu đuối. Ngươi dám sỉ nhục ta? Bà già, là ngươi tự chuốc lấy nhục đó, kể thế nào? Nói về vai vế, Đông Phương Diễn đều là tiền bối võ lâm của ngươi. Lương vương, nói năng hành động cũng nên biết chừng mực. Lão già, ta còn chưa nói ông đó tự mình nhảy ra à? Ông nhìn lại mình xem, cái bộ dạng sắp xuống mồ kia, thế mà còn mặt dày đến tham gia võ luyện thân. Ông có biết tự trọng không hả? Mau cút qua đây, để bản vương dùng thanh huyền thiết bảo đao này tiễn ngươi đầu thai sớm, trở lại làm trẻ con. Lâm Trạch, ngươi quá ngông cuồng rồi đấy, thằng nhóc con. Danh xưng của bản vương là ngươi có thể gọi sao? Cút qua đây gọi cha đi, nếu không ta cho ngươi không ra khỏi kinh thành. Tiểu gia ta sẽ xẻo thịt ngươi. Đừng nói nhảm nữa, 3 tên các ngươi cùng lên đi, đỡ cho ta phải phí sức. Ba người cùng lên cũng vô ích thôi. Ngậm cái miệng heo của ngươi lại, 3 người bọn họ cùng lên cũng không địch lại ngàn quân vạn mã.
Ngươi bớt nói vài câu đi. Ta biết ngươi sức lực vô song, nhưng đây là cuộc so tài của cao thủ thực thụ, không phải chuyện chúng ta có thể xen vào. Vâng, sư phụ. Ta từng thực sự bị nhát kiếm đó của người làm kinh diễm, nhưng những người này không phải là những người thân binh mà ta có thể so sánh được, hoàn toàn không cùng một đẳng cấp. Một người trên trời, một người dưới nhân gian, nghe chưa? Thằng bán thịt heo. Bớt nói đi, đừng để lát nữa chọc giận mấy cao thủ này, mất mạng đấy. Ếch mùa hè không thể bàn chuyện băng tuyết. Không ngờ võ công của Lương Vương trong thời gian ngắn lại tiến bộ nhanh đến vậy. Thật không thể tin nổi. Xem ra, phía sau hắn nhất định có cao nhân chỉ điểm. Lại có thể một mình đánh bại 3 cao thủ. Lâm Trạch này trước đây thật sự rất khiêm tốn. Thật không biết mấy tên ngốc các ngươi làm sao mà lên được của bảng xếp hạng cao thủ kiếm khách. Xem ra trước đây là do không có anh hùng, nên con thứ mới nổi danh. Lương Vương này có được công pháp và bảo đao của ngài, thật là càng ngày càng ngông cuồng. Không sao, cứ để hắn vui vẻ một lát. 3 người chúng ta hợp sức, mà lại thất bại. Thật sự là một cơn ác mộng. Nhìn cái bộ dạng ngông cuồng ngạo mạn này, ta không cam tâm. Không cam thì sao chứ? Thắng bại đã phân định. Thế nào? Còn ai dám ứng chiến không? Coi như các ngươi biết điều. Hoàng đế đại hạ, thắng bại đã phân định. Xin ngài hạ chỉ gả công chúa Chiêu Dương cho ta. Từ nay nước Lương ta và nước Hạ sẽ là nước huynh đệ. Cống vật lụa là bạc trắng hàng năm, cũng được miễn. Để ta. Để ta. Muội muội Chiêu Dương, ý của nàng là gì? Lâm Trạch, ta không biết võ công của ngươi sao lại tiến bộ nhanh như vậy trong thời gian ngắn. Tuy ta ngưỡng mộ cao thủ, nhưng tính cách của ngươi quái đản, tham tài háo sắc, tuyệt đối không thể gả cho cả đời. Thi võ kén rể, hoàn toàn dựa vào đao kiếm quyết định. Nàng nghĩ nàng có thể đánh bại ta sao? Không thể. Nhưng cho dù chết dưới đao của ngươi, ta cũng tuyệt đối sẽ không gả cho ngươi. Con bé Chiêu Dương này thật là bướng bỉnh. Lương Vương môn đăng hộ đối, võ nghệ thành thạo. Lấy chàng ta có gì không tốt? Vậy tại sao bà không lấy? Ngươi hỗn xược. Ngươi làm vậy là phạm thượng đấy. Con có biết không, là tội chu cửu tộc đấy. Mẫu thân, đừng chấp nhặt với nó. Nó chỉ là xuất thân từ thôn dã, không hiểu lễ nghi quy củ. Vị tráng sĩ này, ngươi quả thực có chút quá đáng rồi. Nhưng nể tình, ngươi đã cứu Chiêu Dương, trẫm miễn tội cho ngươi. Cái gì? Tội này sao có thể miễn? Thôi thôi, đừng giận nữa, giận quá hại thân. Nhưng mà, con thấy hắn nói đúng ạ. Nếu gả cho một người mình không yêu, thì chẳng khác nào sống dưới địa ngục sao? Ngươi nha đầu này, hiểu gì về yêu hay không yêu? Không quyền không thế, đó mới gọi là sống dưới địa ngục. Chỉ cần gả cho Lương Vương, đại hạ chúng ta sẽ có chỗ dựa, lấy đại cục làm trọng. Chiêu Dương, trong lòng ta tự có chừng mực, ta chỉ khuất phục nàng, sẽ không giết nàng.
Buông ta ra, ta không quen ngươi, thả ta xuống. Buông ta ra, buông ta ra. Buông ta ra, đừng động đậy, còn động đậy ta giết chết ngươi. Là ngươi. Bảo đao lại tự hủy. Vừa rồi, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Điều này không thể nào. Sao có thể? Huyền Thiết Bảo đao sao lại? Tên tiểu khất cái, ngươi là tên tiểu ăn mày năm đó sao? Đừng gọi ta là tên tiểu ăn mày nữa, nghe khó chịu quá. Ta chỉ là năm đó, chỉ là hơi rách một chút thôi, thật sự là ngươi. Cảm ơn cô vì bữa tiệc thịnh soạn năm đó. Cá vực kho tộ rất ngon. Lớn lên rồi, ta cũng đến nhà hàng đó. Chủ quán vẫn là người đó, đầu bếp cũng không đổi. Nhưng sao ăn mãi? Cũng không còn là hương vị năm đó nữa. Có lẽ là vì không có cô ở bên. Vậy để ta mời ngươi một bữa khác. Ngươi cũng thật là... Sao không nói sớm cho ta biết dùng chuyện cũ, để thân thiết với công chúa điện hạ? Không phải phong cách của ta. Tên đồ tể kia, dám ngay trước mặt ta tán tỉnh công chúa. Chán sống rồi. Chết đi. Thương Lang. Sao tên này lại tới? Nguyên soái, ngài có ý gì? Lương Vương vất vả rồi. Vừa rồi, ngươi đã giúp ta dọn dẹp pháo hôi của võ lâm Trung Nguyên, bây giờ có thể nghỉ ngơi trước. Tiếp theo, ta sẽ đích thân cưới công chúa, rồi đòi liệt không trảm phong đao. Như vậy không phải càng tiện lợi sao? Nhưng mà, không cần nói nhiều. Không cần nói nhiều. Ta biết ngươi đang lo lắng điều gì. Yên tâm. Lời hứa vẫn sẽ được thực hiện như thường lệ. Sở dĩ ta đích thân ra tay, cũng là vì sợ ngươi đến lúc đó trở thành phò mã, nhất thời nghĩ quẩn, nuốt trọn bí kíp. Giang hồ tà ác, ta không thể không đề phòng. Ngươi thật to gan. Sao lại xuất hiện ở đây? Cảm ơn lời khen. Các dũng sĩ Bắc Man của ta, ai nấy đều gan dạ phi thường. Trước đó, ngươi đã phái người ám sát công chúa bảo bối của trẫm. Hôm nay đến đây, có việc gì? Ngươi đừng có oan uổng ta. Ta chưa từng phái người ám sát Chiêu Dương, công chúa. Hôm nay đại hội tỷ võ kén rể. Ta lần này đến đây, đương nhiên là vì muốn làm con rể của ngươi. Đương nhiên là vì muốn làm con rể của ngươi. Hỗn xược. Đại hạ ta và Bắc Man, thù như nước với lửa. Muốn làm con rể của đại hạ ta, quả thực là chuyện viển vông. Tỷ võ kén rể, lẽ ra phải đối xử công bằng. Trong chiếu chỉ của ngài, chưa hề ghi, người Bắc Man không được tham gia. Thứ ngài viết là, rộng mở cửa mời anh hùng thiên hạ. Thiên hạ rộng lớn như vậy. Đừng nói là ta. Cho dù hôm nay có một người Tây Dương tóc vàng mắt xanh đến, ngài cũng không có tư cách ngăn cản họ ngoài cửa lớn, trừ phi hoàng đế nhân trị thất hứa. Ra lệnh rồi lại thay đổi, khiến chiếu chỉ thành lời nói suông. Sau này, quân dân nước hạ của ngươi, ai còn dám nghe lệnh ngươi nữa? Ngươi chẳng lẽ không sợ ta phái binh lực kinh thành vây quét ngươi sao? Võ công của ngươi tuy không tệ, nhưng ngươi có thể chống lại 5 vạn binh mã không? Đương nhiên là không chống lại được. Nhưng ngươi, cứ thử động đến một sợi lông của ta xem. Hôm nay ta đến không phải để gây sự. Nếu ngươi ra tay gây sự trước, 10 vạn thiết kỵ của Bắc Man ta không phải dạng vừa đâu. Hơn nữa, tình trạng cơ thể của ngươi tự rõ nhất. Yếu ớt như mẹ ngươi vậy. Đừng nói ra trận, ngay cả lên giường với phụ nữ cũng khó khăn. Đến lúc đó dân chúng lầm than. Hàng triệu bách tính của đại hạ ngươi sẽ không trách tội ta.
chỉ âm thầm mắng, ngươi là một vị hoàng đế, vô dụng vì nhất thời nóng giận. Ngàn năm trước, các bậc thầy binh pháp của Trung Nguyên các ngươi có một câu danh ngôn, vua không được vì giận mà phát binh, tướng không được vì bực tức mà gây chiến, ngay cả đứa trẻ con còn biết kiến thức binh pháp cơ bản nhất. Ngươi, tên lão già râu bạc, lão tặc râu bạc kia, lẽ nào lại không hiểu sao? Hoàng Nhi, phụ hoàng. Hoàng Nhi, phụ hoàng, ta không sao. Các vị, nếu để cho Thương Lang, vị nguyên soái nước địch này, cưới công chúa Chiêu Dương về Bắc Man, thì đó sẽ là nỗi nhục của toàn thể giới võ lâm Trung Nguyên chúng ta, tuyệt đối không thể để hắn đắc ý. Thương Lang này tuy xếp thứ 4 trên bảng xếp hạng đao khách Long Hổ, nhưng nếu tất cả mọi người có mặt ở đây cùng nhau ra tay, cũng chưa chắc không phải là đối thủ của hắn. Chúng ta những đao khách này, bình thường tuy có ân oán cá nhân, nhưng trước đại nghĩa, đáng lẽ phải đồng lòng chống địch. Đúng vậy, không thể chỉ lo cái mảnh đất của mình. Bắc Man chưa diệt, sao có thể nghĩ đến nhà giết Thương Lang? Giết Thương Lang, giết Thương Lang. Công phu của Thương Lang không đơn giản như mọi người nghĩ đâu. Đừng uổng phí tính mạng. Ngươi làm gì vậy? Ngươi không cần mạng nữa sao, tiểu tử? Ngươi đừng ở đây làm rối lòng quân. Ngươi là một kẻ nhà quê, làm sao biết được bản lĩnh của một kiếm khách? Các vị, hãy theo ta xông lên. Giết! Một lũ kiến cỏ. Giết! Cái gì? Lại chỉ dùng một nhát kiếm. Giờ phải làm sao đây? Nếu để cho nguyên soái Bắc Man cướp mất Chiêu Dương, thì thể diện của Thiên Triều Thượng Quốc chúng ta biết để đâu đây? Phụ hoàng, hay là chúng ta khởi binh vây quét sói xám đi? Không ổn. Lũ ngu xuẩn. Hôm nay trừ phi đao thần phản khoái, giáng trần, nếu không thì phò mã gia của nước Hạ, ta đây nhất định làm được. Sói xám, ngươi đừng mừng quá sớm. Cơn dân đại hạ ta có hơn cả ngàn vạn người, mỗi người một ngụm nước bọt, cũng đủ nhấn chìm thảo nguyên Bắc Man các ngươi. Đúng vậy. Người Hán chúng ta đã thấy qua bao nhiêu trận chiến rồi, hàng ngàn năm nay. Những kẻ man di giàu ngó chúng ta không đếm xuể. Không phải bị chúng ta đánh bại, thì cũng bị văn minh của chúng ta đồng hóa. Ngươi tuy hôm nay đắc ý, nhưng ngày sau ắt phải tự gánh lấy hậu quả. Nhìn xem, một kẻ là tên hái hoa tặc nổi tiếng, một kẻ lại là kẻ nổi tiếng không biết giữ thể diện khi về già. Hôm nay lại có thể nói ra những lời chính trực như vậy, thật khiến người ta bất ngờ. Đáng tiếc thay, đây sẽ là lời trăn trối của các ngươi. Dừng tay. Công chúa điện hạ còn chưa thành thân, vội vàng thế, nhảy vào lòng ta sao? Ngươi buông ta ra, này, mỹ nhân như nàng, ai mà nỡ buông ra chứ? Ấy, phải gọi phu quân, nương tử, hay là chúng ta lấy trời làm chăn, lấy đất làm giường. Ngay tại đây, vào động phòng, nàng thấy sao? Vừa hay những vị khách này cũng ở đây, để họ và cả phụ hoàng và tổ mẫu của nàng được chứng kiến uy phong của bản soái trên giường và muôn vàn quyến rũ của nàng. Điền Bác Quang, ta vẫn luôn nghĩ rằng ngươi là đạo tặc số 1 trong giới trộm hoa, giờ xem ra danh tiếng trong giới đào hoa, ngươi phải lùi lại một bước rồi đấy. Nếu ngay cả ta còn thấy vô sỉ, thì từ vô sỉ cũng không đủ để miêu tả con súc sinh này. Các vị, hôm nay để các vị được thấy sự dũng mãnh của sói thảo nguyên chúng ta. Thương Lang, Thương Lang, đừng làm như một tên cầm thú vậy. Trận đấu vẫn chưa kết thúc.
Trận đấu vẫn chưa kết thúc. Khi thế áp đảo này, cái này chuyện gì thế này? Ta lại thoáng chút e dè. Lạ thật đấy. Ngươi đừng nói với ta. Cái tên đồ tể nhà ngươi muốn tranh giành vị trí phò mã với nguyên soái của Bắc Man ta. Cái tên đồ tể này thật là không biết trời cao đất dày. Bây giờ không phải lúc thể hiện bản thân đâu. Ngươi điên rồi à? Nhiều cao thủ cùng lên như vậy cũng không phải đối thủ của hắn. Ngươi lên chẳng khác nào đi chịu chết, đồ tể. Ngươi bị mù rồi à? Hay là có vấn đề gì ở đâu vậy? Tình hình hiện trường thế nào? Ngươi không thấy sao? Ngươi còn trẻ như vậy, bị kích động gì mà? Vội vã đầu thai thế. Những gì họ nói, dù hơi khó nghe, nhưng cũng có lý. Nghe lời ta, ngươi lui xuống trước đi, giữ cái mạng đã. Miễn là còn núi xanh, thì chẳng sợ không có củi đốt. Nghe lời chủ tử của ngươi đi, đừng phí mạng vô ích. Cho dù chúng ta đều thất bại, cũng không đến lượt một tên dân đen ra tay. Đại hạ đường đường của ta, lại cần một tên đồ tể đứng ra nghênh địch. Truyền ra ngoài sẽ bị chư quốc cười chê. Mau cút về đây cho ta. Nghe lời ta, ngươi lui xuống trước đi. Yên tâm. Ngoài ngươi ra, ta sẽ không gả cho ai khác. Trương Dương, cô cũng yên tâm, ngoài ta ra, không ai là đối thủ của hắn. Giọng điệu thật ngông cuồng. Ta cho ngươi một cơ hội, mau chóng chạy đi. Nếu chuyện giao đấu với tên đồ tể mà truyền ra ngoài, đồng bào Bắc Man của ta sẽ cười nhạo ta. Gã đồ tể và ngươi giao đấu là vừa vặn. Nhìn cái bộ dạng mặt to tai lớn của ngươi kìa, giống như 2 năm nay ta mổ trên thớt vậy. Những con heo ngốc chẳng khác gì. Chỉ với cái dung mạo của ngươi mà còn dám tự xưng là thiết lang. Được thôi, đây là ngươi tự tìm đường chết, thì đừng trách ta. Ta thừa nhận, kỹ thuật đao pháp của ngươi khá lắm. Đối phó với ngươi, cần ta dùng một nửa công lực. Ta không nghe nhầm chứ? Dùng một nửa công lực để đối phó ta, trời ạ. Còn nói là một nửa công lực để đối phó Thương Lang. Ta sống đến ngần này tuổi, chưa từng thấy ai mặt dày như vậy. Ngươi, lời này thật quá trơ trẽn, mặt dày vô sỉ. Tất cả chúng ta ở đây dù dốc hết toàn bộ công lực cũng chưa chắc địch lại nổi. Hắn chỉ là một tên bạch đinh mà dám mạnh miệng nói chỉ cần một nửa công lực. Chém gió cũng phải biết đường mà chém chứ. Làm người quý ở chỗ biết tự lượng sức mình. Nếu thật sự không biết võ công thì ngoan ngoãn lui xuống đi, làm con rùa rụt cổ. Ta cũng sẽ không cười chê ngươi đâu. Nhưng nếu ngươi cứ cố đấm ăn xôi thì chỉ khiến người ta chán ghét thêm mà thôi. Đừng nói đến Thương Lang, ngay cả ta bây giờ cũng muốn giết chết hắn cho rồi. Tên mổ lợn kia, ngươi đúng là chán sống rồi. Nguyên soái, giết loại người này chỉ làm bẩn tay ngài mà thôi, chi bằng để thuộc hạ giải quyết hắn. Ông, ta phải đích thân ra tay, nếu không sẽ không nuốt trôi được tức trong lòng này. Tên thợ mổ lợn kia, mau cho ta mở mang tầm mắt xem một nửa công lực của ngươi rốt cuộc mạnh đến mức nào. Tinh người quá đáng, dám dùng dao mổ lợn để so tài với ta, cho dù là cao thủ tuyệt đỉnh đương thời. Nếu không có bảo đao trợ giúp, cũng không thể phát huy uy lực lớn nhất của võ công. Huống chi là ngươi, đao chỉ là công cụ, ta mới chính là vũ khí. Con dao này giết được lợn, thì cũng giết được ngươi. Dùng sống đao. Đã dùng sống đao để đối địch. Không biết là hắn quá tự tin hay là quá ngốc đây, còn phải nói sao? Đương nhiên là ngốc rồi, hơn nữa là ngốc mà không biết mình ngốc, dám sỉ nhục ta. Bổn soái hôm nay nhất định phải khiến ngươi xương tan thịt nát. Đây là liệt không chạm phong đao, thức thứ nhất, phong minh. Chỉ có đao thần và hoàng thất ta mới biết liệt không chạm phong đao. Sao hắn cũng biết? Chẳng lẽ hắn học lỏm từ chỗ tỷ tỷ của con hay sao? Chiêu này con từng thấy phụ hoàng sử dụng, là thức thứ hai, liệt phân. Cái gì? Tên mổ lợn này không đơn giản đâu. Xem ra chúng ta đã quá võ đoán rồi. Đúng là có mắt mà không thấy núi Thái Sơn. Chẳng lẽ đao thần vẫn còn đệ tử khác sao? Ta đã bảo mà, thảo nào nhát đao ở Điện Triều Dương khi đó tốc độ lại nhanh đến như vậy. Hóa ra sư phụ ngươi là đệ tử của đao thần à? Thức
Thức thứ 3, Trảm Lãng. Thức thứ 4, Phá Không. Không thể nào, sao lại như vậy được, đây vẫn là tên thợ mổ lợn lúc nãy sao? Thức thứ 5, Kinh Phong. Liệt không trảm phong đao cực kỳ thâm sâu. Cho dù thiên phú võ học có cao như Hoàng Nhi của ta thì người như vậy cũng phải tu luyện vài năm mới luyện đến thức thứ 5. Sau đó liền dậm chân tại chỗ. Tên tiểu tử này, tuổi còn trẻ, đã luyện đến cảnh giới nhường này. Hèn gì Đao Thần lại thu hắn làm đồ đệ. Thiên phú bực này, sánh ngang với Đao Thần đấy. Nguy rồi, năm xưa Hoàng đế đại hạ chính là dùng chiêu này đánh bại ta. Thương Lang, ta hỏi ngươi, 17 năm trước, ngươi có từng đến Phi Long Tiêu Cục ở Giang Nam giết cả nhà tổng tiêu đầu họ Phàn hay không? Phi Long Tiêu Cục, họ Phàn sao? Trong ấn tượng của ta chưa từng giao đấu với nhân vật nào như thế. Mấy chục năm nay, ta giết vô số hán cẩu, lẽ nào phải nhớ từng người tên họ là gì và lai lịch ra sao ư? Thức thứ 6, Đao Khí Đoạn Nhạc. Cái gì? Thức thứ 6, năm xưa Hoàng đế đại hạ cũng chỉ luyện đến thức thứ 5. Hắn chỉ là một hậu sinh trẻ tuổi, sao có thể luyện thành thức thứ 6? Đây là liệt không trảm phong đao thức thứ 10. Đao khí không phong tịch diệt. Không phong tịch diệt, Bắc Cung lão đầu, đây thật sự là không phong tịch diệt sao? Ta cũng chưa từng thấy chiêu này, nhưng cảm nhận luồng sức mạnh hủy thiên diệt địa này, chắc chắn là nó. 10 năm trước, phụ hoàng gia Luật Quang của ta cùng Đao Thần niên thiếu thành danh, quyết đấu trên đỉnh Thái Sơn. Khi Đao Thần tung toàn lực, trên người Đao Thần tỏa ra chính là luồng đao khí màu vàng kim này. Ngươi, lẽ nào ngươi chính là Đao Thần bản tôn? Hóa ra hắn chính là Đao Thần. Chuyện này không thể nào. Nếu không thì giải thích sao đây? Chỉ có Đao Thần mới thi triển được thức thứ 10. Tiêu rồi, chúng ta đối với Đao Thần đại nhân vô lễ như vậy e rằng sẽ chết không có chỗ chôn đâu. Không được. Nếu Thương Lang chết, dã tâm của ta sẽ không thể thực hiện. Hôm nay, ta sẽ giết ngươi, để tế vong linh cha mẹ ta ở trên trời, liệt không trảm phong đao. Thức thứ 10. Quy nhất, không phong tịch diệt trảm. Dừng tay. Phụ hoàng, Hoàng Nhi, Hoàng thượng. Đi mau. Phụ hoàng, Hoàng Nhi, Lương Vương, mau thả Hoàng Nhi của ta ra. Ngươi muốn làm gì? Thế này còn chưa rõ sao? Ta đã sớm quy thuận Bắc Man, trở thành chư hầu của họ rồi. Ta còn bái Thương Lang nguyên soái làm sư phụ. Thảo nào võ công của ngươi lại tiến bộ thần tốc như vậy? Hóa ra là được Thương Lang đích thân chỉ điểm. Lâm Trạch,
Cha ngươi, lão Lương Vương, dù sao cũng là đấng nam nhi, đầu đội trời chân đạp đất, đồ con cháu bất hiếu nhà ngươi, lại dám bán nước cầu vinh, sau khi ngươi chết, còn mặt mũi nào xuống gặp cha ngươi nữa, câm miệng cho ta. Lương Vương, mau thả Hoàng Nhi của ta ra, có chuyện gì? Chúng ta từ từ thương lượng. Thương lượng? Được thôi, Đao Thần. Mau giao đao phổ, liệt không chạm phong đao của ngươi cho ta, đợi ta và Nguyên Soái lui về đến bên cạnh, tự nhiên sẽ thả hoàng đế. Nếu dám giở trò, ta sẽ chém chết hắn ngay tại chỗ. Phụ hoàng. Phụ hoàng. Hoàng Nhi. Gia Luật Quang, Đao Thần. Đã lâu không gặp. Ngươi đã cao lớn hơn nhiều rồi đấy. Đồ ngốc, dám một mình dấn thân vào nguy hiểm. Vi phụ vì con mà buộc phải xuất quan sớm. Nếu không phải ta đến kịp thời, thì nhát đao vừa rồi đã lấy cái mạng nhỏ của con rồi. Nhi thần biết tội. Đao Thần, đợi ngày thần công của ta khôi phục, sẽ lại tái ngộ. Gia Luật lão tặc, cái tài chạy trốn, ngươi đúng là phong độ không hề giảm sút. Tham kiến Đao Thần các hạ. Xin thứ lỗi cho chúng ta, tôi có mắt mà không thấy Thái Sơn. Chư vị mau đứng dậy đi. Đao Thần các hạ. Lão thân ngốc ngốc như lợn. Không biết, ngài chính là Đao Thần bản tôn. Cầu xin ngài, tha thứ cho kẻ già nua hồ đồ này. Cứu Hoàng Nhi của ta với. Hoàng Thái Hậu. Sư phụ. Năm xưa, ngươi dạy ta đao pháp, ta còn chưa kịp báo đáp người. Giờ đây, lại có một chuyện phải làm phiền người rồi. Ta định để Chiêu Dương kế thừa đế vị. Mong người hết lòng phò tá giúp đỡ nó, chăm sóc tốt cho con bé. Chăm sự nhờ cậy. Bái. Phụ hoàng. Hoàng thượng băng hà rồi. Hoàng thượng. Phụ hoàng. Đao Thần nay đã tái xuất giang hồ. Đại hạ quốc coi như đã có chỗ dựa vững chắc. Về sau này, chúng ta biết phải tính sao đây. Hiện tại công lực của ta vẫn chưa hoàn toàn khôi phục, vẫn chưa thể đối đầu trực diện với Đao Thần. Thế này đi, con hãy liên kết với các nước lân cận đại hạ, tạo thế hợp tung, bao vây tiêu diệt đại hạ, làm suy kiệt quốc lực của chúng. Nhi thần tuân mệnh. Thời gian này ta cần bế quan trị thương, con hãy tự lo liệu cho tốt, đừng để xảy ra sai sót gì nữa. Nhi thần đã rõ. Đao Thần, luận về võ đấu, ta không phải đối thủ của ngươi, nhưng nếu luận về trí đấu, về khả năng tung hoành ngang dọc, thì trước mặt ta, ngươi chẳng qua chỉ là một đứa trẻ danh 8 tuổi mà thôi. Quỳ. Nhất khấu đầu. Tái khấu đầu. Tam khấu đầu. Chúng ái khanh bình thân. Tạ bệ hạ. Tuân. Theo di chiếu của tiên đế nhân trị hoàng đế, trẫm hôm nay đăng cơ, nguyện thực hành đạo nhân nghĩa. Nay sắc phong Đao Thần phản khoái, làm đại tư mã phiêu kỵ tướng quân, thế tập quan quân hầu. Việc đại lễ sắc phong giao cho lễ bộ long trọng cử hành. Còn về hôn sự giữa trẫm và Phàn tướng quân, tạm thời hoãn lại. Đợi qua kỳ quốc tang sẽ tiến hành tổ chức. Hoàng thượng anh minh, phúc trạch vạn dân.
Hoàng tỷ, Hoàng tỷ, Hoàng muội, xảy ra chuyện gì vậy? Cớ sao lại đến muộn thế này? Hoàng tỷ, xảy ra đại sự rồi. Hoàng tỷ, xảy ra đại sự rồi. Xảy ra chuyện gì? Hôm qua, hơn 30 kho lương của nước ta bị kẻ gian đột nhập và phóng hỏa thiêu rụi. Tổng thiệt hại lên tới hơn 3 vạn gánh lương thực, trị giá 7.500 vạn lượng bạc trắng. Phải biết rằng, số lương thực này đủ cho quân dân thần tử nước ta dùng trong cả một năm trời. Chuyện này sao có thể chứ? Vốn dĩ năm nay mùa màng thất bát, đời sống nông phu khó khăn, quốc khố cũng đang eo hẹp. Giờ lại xảy ra chuyện tày trời thế này. Biết phải làm sao đây? Đúng rồi. Việc điều tra thế nào rồi? Có phải lại do đám người Bắc Man làm không? Muội không rõ, quan binh canh giữ kho lương đều đã chết hết cả rồi. Vậy thì, hãy hỏa tốc mượn lương thực từ các nước lân cận để vượt qua cửa ải khó khăn này. Việc này, sáng nay muội đã sai người đi làm rồi, nhưng bọn họ hồi báo rằng không một nước nào chịu cho vay mượn lương thực cả. Tại sao lại như vậy? Không chỉ có vậy, theo tin từ chỉ huy sứ Ngũ Thành binh Mã Ti, hôm nay có tin báo về rằng có một lượng lớn A phù dung đang tràn vào nước ta. A phù dung là vật gì? A phù dung là một loài cây từ Tây Dương, vốn dĩ là thảo dược. Sau này trải qua sự chế biến và tinh luyện của con người lại trở thành thứ tiêu khiển cho đám vương tôn quý tộc, hít vào có cảm giác lâng lâng như cưỡi mây đạp gió, lại cực kỳ dễ gây nghiện. Cho dù là kẻ mình đồng ra sát hít lâu ngày, cũng đều sẽ biến thành phế nhân. Cho dù là kẻ mình đồng ra sát hít lâu ngày, cũng đều sẽ biến thành phế nhân. Không sai. Hiện nay trong cả nước rất nhiều bá tánh, bất kể giàu nghèo, đều đang hút hít thứ này. Kẻ khuynh gia bại sản nhiều vô số kể. Thậm chí rất nhiều quan lại cũng đang hút. Còn cùng với rất nhiều thương nhân cấu kết buôn bán vật này. Chuyện này biết tính sao đây? Cứ đà này, đại hạ ta sẽ không đánh mà tự diệt. Bẩm thánh thượng, sứ giả nước Thương Lan Bộc Tuấn Tinh cầu kiến. Tuyên, rõ. Tuyên sứ giả nước Thương Lan vào yết kiến. Tuyên sứ giả nước Thương Lan vào yết kiến. To gan, gặp hoàng thượng sao không quỳ? Xin hãy để tại hạ nói rõ mục đích. Đợi tại hạ nói xong, e rằng kẻ quỳ xuống sẽ không phải là tại hạ, mà là hoàng đế bệ hạ đấy. Hỗn xược! Ngươi rốt cuộc đến đây vì chuyện gì? Ta nghe nói kho lương đại hạ bị cháy, tổn thất lương thực khoảng 3 vạn gánh bạc trắng, hơn 7.000 vạn lượng. Con số này là cơ mật của đại hạ ta. Sao ngươi biết được? Chẳng lẽ kẻ chủ mưu đứng sau là nước Thương Lan các ngươi? Ái chà, hoàng đế đại hạ này, người oan cho tại hạ quá. Tại hạ cũng vừa mới tới đây, nghe tin kho lương bị cháy. Đại hạ sắp sửa, xác chết đói đầy đồng, ta định là cho đại hạ vay lương thực đấy. Ngươi mà có lòng tốt thế sao? Kim chi của các ngươi có đủ ăn không? Mà còn đòi cho bọn ta vay lương thực. Vị tướng mạo đường đường này, chắc hẳn chính là Đao Thần các hạ rồi. Ngưỡng mộ đại danh đã lâu, sớm nghe danh Đao Thần các hạ gia nhập triều đình đại hạ. Đại hạ đúng là lòng dân phấn chấn. Nhưng cho dù võ công ngài cái thế, ngài cũng đâu phải thần tiên, không biến ra được nhiều lương thực như vậy để cứu tế thiên tai. Trên thế giới này ấy mà, có rất nhiều chuyện võ công không làm được đâu. Theo ý của tại hạ, Thương Lan chúng ta, lương thực không thiếu, ta hoàn toàn có thể giúp đại hạ các người vượt qua cửa ải khó khăn trước mắt. Bộc Tuấn Tinh, ngươi có điều kiện gì? Thứ nhất, giao nộp Đao Phổ Liệt không trảm phong đao cho phía Bắc Man. Tiếp theo, cắt 3 tòa thành ở Liêu Đông, giao cho Thương Lan chúng ta. Sau đó, thu thập các bí tịch võ công Trung Nguyên, dâng lên cho quân đội nước ta. Cuối cùng, cho phép nước ta xây dựng doanh trại tại quận Sơn Hà và phái binh đồn trú. Chuyện nhỏ, đúng là chuyện còn con. Chuyện vật ấy mà. Bộc Tuấn Tinh, ngươi đúng là si tâm vọng tưởng. Vậy thì,
cứ trơ mắt nhìn con dân đại hạ chết đói cả đi. Hoàng thượng, người vừa mới đăng cơ, chẳng mấy chốc mà trong triều này sẽ xác chết đói đầy đồng thôi, ngươi quả thực là thánh minh quá. Thế này đi, ta cho các người 10 ngày suy nghĩ, lần tới tại hạ quay lại, mong là sẽ nhìn thấy giấy trắng mực đen ký kết hiệp ước. Tại hạ xin cáo lui trước. Hoàng tỷ, chuyện này biết tính sao đây? Đánh rắn dập đầu, bắt giặc bắt vua. Ý của Khanh là bắt sống hoàng đế Thương Lan. Chuyện này sao có thể chứ? Thương Lan tuy là nước nhỏ, dân số chưa đến 1 triệu, nhưng trong nước họ thực hiện chế độ quân dịch bắt buộc, hơn nữa không phân biệt nam nữ, nên hầu như người nào cũng từng đi lính, từng luyện võ. Tính ra như vậy, thực lực của bọn họ không thể xem thường. Phản khoái, Khanh tuy là đao thần, nhưng giữa chốn vạn quân muốn lấy đầu vô địch, quả thực là chuyện hoang đường. Bẩm đại nhân, có người gửi đến một món quà. Mang lên đây. Lại là vị quan nào gửi hậu lễ đến thế này? Thuộc hạ không biết, người đó không xưng danh tính. Mở ra xem. Bệ hạ. Biên cương truyền đến mật báo. Đội hộ vệ hoàng cung nước Thương Lan đêm qua đã bị tàn sát sạch sẽ, thủ cấp của hoàng đế Thương Lan cũng bị người ta lấy mất. Đáng đời. Thương Lan dã tâm lang sói, quả báo này là đích đáng. Nhưng chuyện này, rốt cuộc là do ai làm? Phản khoái. Chẳng lẽ là do Khanh làm sao? Không thể nào đâu. Trong hoàng cung Thương Lan, có 3.000 thị vệ, bên ngoài còn có 2 vạn đại quân trấn giữ, đến con ruồi cũng không bay lọt. Huống hồ, hoàng hôn hôm qua muội còn thấy sư phụ dẫn Ngự Lâm quân luyện tập. Sáng sớm hôm nay, thấy sư phụ chỉ có một mình, đang luyện công ở giáo trường. Thương Lan cách kinh thành, tới 800 dặm lận. Trừ khi sư phụ biết phân thân chi thuật. Vậy chuyện này, rốt cuộc là do thế lực phương nào gây ra đây? Bất kể là ai làm. Tóm lại cũng là đã trừ bỏ được một mối họa tâm phúc, nhưng nội loạn trong nước vẫn chưa được giải quyết. Tiếp theo chúng ta phải làm sao? Bẩm bệ hạ, sứ giả nước Thương Lan là Bộc Tuấn Tinh đã dẫn trăm vạn đại quân áp sát biên giới, đóng quân bên ngoài các thành ở Liêu Đông, lại còn dàn ra 100 khẩu hồng y đại pháo, chĩa thẳng vào cổng thành nữa. Không ổn rồi, nhưng ngoại tất tiên an nội, hiện nay A Phù Dung tràn lan thành họa. Quân lương thiếu thốn, không thể đảm bảo sức chiến đấu của binh sĩ. Thương Lan quốc nhân lúc này xâm phạm Liêu Đông. Chúng ta e rằng không phải là đối thủ. Còn một việc nữa, Bộc Tuấn Tinh đang dẫn theo một nhóm tướng lĩnh cấp cao của Thương Lan, đợi bên ngoài điện, muốn cầu kiến bệ hạ. E là hắn muốn mượn thế cục này, để ép bệ hạ giao ra thứ mà hắn muốn. Truyền hắn vào, tuân lệnh. Truyền sứ giả nước Thương Lan. Bộc Tuấn Tinh yết kiến. Bộc Tuấn Tinh, ngươi dẫn trăm vạn đại quân tới đây. Số lượng này gần như là toàn bộ dân số nước ngươi rồi, sao hả? Đến ruộng đồng cũng không định cày cấy. Dân sinh kinh tế cũng mặc kệ sao? Chẳng lẽ muốn cùng đại hạ ta cá chết lưới rách? Bộc Tuấn Tinh, ngươi biết rõ mà. Đại hạ ta tuyệt đối sẽ không thỏa hiệp cho dù phải chiến đấu đến người lính cuối cùng. Những yêu cầu ngươi đưa ra trước đây, trẫm đều sẽ không chấp thuận. Huống hồ ngươi làm như vậy, chẳng khác nào không màng đến sự sống chết của bách tính Thương Lan. Ngươi không sợ phải gánh cái danh độc phu dân tặc, để lại tiếng xấu muôn đời sao? Chính vì trăm vạn sinh linh của Thương Lan nên thần mới phải dốc toàn lực xuất quân. Dân sinh kinh tế thì tính là gì? Đó chẳng qua chỉ là chuyện trước mắt mà thôi. Thứ thần hướng tới là tương lai. Cho dù sử sách hậu thế có mắng Bộc Tuấn Tinh này là kẻ độc phu dân tặc, thần cũng chẳng bận tâm. Bởi vì chỉ có quy phục thiên triều thượng quốc đại hạ mới là con đường sống duy nhất của Thương Lan.
Ngươi làm cái gì vậy? Làm ta giật cả mình. Ta còn tưởng. Đừng quên, trước đây cô cũng từng giở trò này rồi đấy. Bộc Tuấn Tinh, các khanh làm vậy là có ý gì? Thánh thượng anh minh thần võ, là bậc nữ trung hào kiệt, dùng nhân đức trị thiên hạ. Còn Thương Lan chúng thần vốn là một nước trong thiên hạ, cũng xin bệ hạ không quản ngại vất vả, ra tay cai quản Thương Lan chúng thần. Từ nay về sau, Thương Lan sẽ không lập quốc vương hay hoàng đế nữa, chỉ đặt chức quận thủ mà thôi, để dưới sự chỉ huy của người, được cai quản cho tốt. Thuế má hàng năm sẽ giống như đại hạ và các châu huyện khác, nộp lên đúng hạn. Nếu như thánh thượng ngươi cảm thấy có bất kỳ chỗ nào không ổn thì có thể tùy ý đổi người giữ chức quận thủ. Dân chúng Thương Lan chúng thần tuyệt đối không hai lời. Chuyện này quả thực có chút đột ngột. Kính xin thánh thượng chấp thuận thỉnh cầu của chúng thần, nếu không chúng thần sẽ quỳ mãi không dậy. Được. Trẫm nhận lời ngươi là được. Tạ ơn thánh thượng ân điển. Để thể hiện thành ý của chúng thần, cũng như bù đắp những lỗi lầm trước đây, dân chúng Thương Lan đã mang theo lương thảo quân nhu, khoảng 4 vạn thạch lương thực, 8.000 vạn lượng bạc trắng, mũ giáp đao kiếm vô số, có thể trang bị cho 20 vạn đại quân. Quan trọng hơn là còn có 100 khẩu hồng y đại pháo. Đây đều là do quận Thương Lan chúng thần yêu kính lên thánh thượng. Vũ khí, mũ giáp cùng với đại pháo, trẫm đều nhận cả. Lương thực trẫm chỉ lấy số lượng mà các ngươi trước đây đã tiêu hủy là 3 vạn thạch. Còn lại bạc trắng, các ngươi hãy mang về đi. Đã là Thương Lan các ngươi và đại hạ ta đã là người một nhà, thì bách tính Thương Lan nếu thu hết lương thực và bạc trắng, dân chúng Thương Lan sau này biết sống thế nào? Thánh thượng nhân đức. Đao thần các hạ. À không, Tư Không đại nhân. Ngài võ công cái thế. Thánh thượng có được lương tướng như ngài, lo gì thiên hạ không yên. Hôm qua Tư Không đại nhân đã một mình tiến sâu vào lãnh thổ Thương Lan, đánh vào hoàng cung, lấy đầu tên bạo quân kia, thủ cấp trên cổ, cứu vớt hàng triệu sinh linh Thương Lan. Sư phụ, chuyện này là do người làm thật sao? Biết là ngươi lợi hại, không ngờ lợi hại như vậy. Đó là đương nhiên, ta vốn dĩ chỉ nghe mấy ông thầy kể chuyện nhắc đến chiến công vĩ đại của Tư Không đại nhân, cứ tưởng đó chỉ là lời bịa đặt thêu dệt của mấy gã kể chuyện, không ngờ thực tế còn khoa trương hơn cả truyền thuyết. Được rồi Bộc Tuấn Tinh, ta còn một việc quan trọng muốn hỏi ngươi. Vụ việc A Phủ Dung này cuối cùng đã xử lý thế nào rồi? Bẩm báo Tư Không đại nhân, việc A Phù Dung tràn lan này thực sự không phải do Thương Lan ta làm, việc này là do Oa quốc đứng sau thao túng, ngay cả Oa khấu cũng đã nhúng tay vào. Hàng trăm năm qua, lũ Oa khấu luôn giằng ngó lãnh thổ người Hán ta tại vùng duyên hải, giết người phóng hỏa, không việc ác nào không làm, khiến cho thương thuyền nước ta xưa nay không dám ra khơi thông thương với ngoại quốc. Tuy lũ Oa khấu này đáng hận, nhưng thực lực quả thật rất mạnh. 20 năm trước, chỉ với 3.000 lãng nhân hợp thành một đội, đã khiến vùng Giang Nam nước ta náo loạn đến long trời lở đất, liên tiếp phá thành. Nếu việc này Oa khấu cũng tham gia, thì e là đại sự không ổn rồi. Hoàng tỷ, sao có thể nâng chí khí kẻ khác mà diệt uy phong của mình chứ? Bệ hạ, 20 năm trước, sở dĩ Oa khấu ngông cuồng là bởi vì Tư Không đại nhân vẫn chưa xuất thế, nay đã có Tư Không đại nhân tọa chấn, lũ Oa khấu kia có gì đáng sợ? Bộc Tuấn Tinh, các ngươi và Oa khấu là kẻ thù truyền kiếp, tại sao lần này lại có thể liên thủ với nhau xâm lược đại hạ ta? Kẻ đứng sau rốt cuộc là ai, đã liên kết các ngươi lại với nhau? Không ngờ vẫn còn kẻ giật dây trong bóng tối, quả nhiên không qua mắt được ngài. Thần xin nói thật, việc này chính là do nguyên soái Bắc Man Thương Lang đứng sau chỉ đạo. Quả nhiên là hắn. Nhưng xin ngài yên tâm, Thương Lan ta và Bắc Man từ nay vạch rõ ranh giới, nếu sau này ngài muốn tấn công Bắc Man, Thương Lan ta nguyện làm quân tiên phong cho ngài, vì ngài mà ném đá dò đường. Bẩm bệ hạ, sứ giả Bắc Man đã đến, hiện đang ở quân cơ xứ, nghị sự cùng các vị lão thần. Họ thỉnh cầu bệ hạ rời gót đến điện Thái Hòa cùng bàn đại sự quân quốc. Đúng là nhắc Tào Tháo. Tào Tháo đến. Lâm Triều. Hiện đại quân Thương Lan đã áp sát dưới chân thành Cát Thành ở Liêu Đông, chuẩn bị một phen cá chết lưới rách.
Chuyện này phải làm sao đây, biết tính thế nào cho ổn đây. Bệ hạ vừa mới đăng cơ, đã gặp phải binh tai thế này. Biết ăn nói làm sao với liệt tổ liệt tông đây. Bây giờ biết hối hận rồi sao? Trước đây các ngươi cậy có đao thần phàn khoái trong triều, nên chẳng coi Bắc Man ta ra gì cả. Phải biết rằng hắn võ nghệ có cao đến đâu, cũng không địch lại thiên binh vạn mã đâu. Võ nghệ cá nhân trên chiến trường thực sự là quá nhỏ bé, như muối bỏ bể. Trung nguyên các người có vị đại thi hào, nói rất hay. Vũ trụ vô cùng. Con người chỉ là hạt kê trong kho lớn mà thôi. Nhưng cách giải quyết không phải là không có. Chỉ cần các người giao ra, đao phổ liệt không chảm phong đao. Và gả công chúa Chiêu Dương cho nguyên soái Bắc Man Thương Lang của ta. Chúng ta sẽ thuyết phục nước Thương Lan lui binh. Dù sao Thương Lan cũng là bang giao hữu nghị của ta mà. Còn về Tân Hoàng đế, các người tự mình lựa đi, lập thêm một vị khác là được rồi. Đại sư nói chí phải. Hạ quan tham kiến Nghiêm các lão. Vì xã tắc Giang Sơn, lão thần ba triều ta đây cũng không thể không ra mặt rồi. Hiện giờ xem ra, chỉ có thể đáp ứng tất cả điều kiện của Bắc Man mới có thể bảo toàn tính mạng cho bách tính đại hạ ta. Nếu không một khi Thương Lan đánh vào, cộng thêm Lân Bang tấn công, đến lúc đó ta chết rồi, còn mặt mũi nào đi gặp tiên đế và thái tổ ra nữa. Chư vị nghe xem, cha ta đã nói, đều là lời lão thành mưu quốc cả. Hoàng thượng giá đáo. Vi thần tham kiến bệ hạ. Ngô hoàng vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Chúng ái khanh bình thân. Tạ bệ hạ. Nghiêm các lão và tiểu các lão cũng đến rồi à? Mau ban tọa cho Nghiêm các lão. Nghiêm các lão, khanh tuy là nguyên lão ba triều, nhưng cao kiến của khanh, trẫm không dám bừa bãi tán đồng. Liên quan đến hoàng vị của bệ hạ đương nhiên không dám tán đồng rồi. Thế nhưng, giữa Giang Sơn và bách tính, và hoàng đế, kẻ làm nguyên lão như chúng thần, chỉ có thể chọn một. Hoàng đế mất rồi có thể lập lại, nhưng bách tính đại hạ ta, nếu táng thân trong binh lửa, thì không thể sống lại được đâu. Ngài nói có đúng không? Nghiêm các lão, Thương Lan lần này đến thăm cũng không phải để tấn công nước ta, mà là ngoài thành Liêu Đông đồn binh trăm vạn. Ngay cả Đại Bác Hồng Y cũng mang đến rồi hơn 100 khẩu. Còn nói không phải tấn công à? Công chúa Chiêu Hoa tuổi vẫn còn quá nhỏ, suy xét sự tình, dễ suy nghĩ không chu toàn. Bệ hạ, người hãy nghe ta khuyên một câu. Nguyên soái phương Bắc Thương Lang này là một bậc hào kiệt. Người nếu gả cho hắn, tuyệt đối không tính là chịu thiệt thòi đâu. Nhưng Bắc Man này, nếu có được đao phổ, tướng lĩnh của bọn chúng, thậm chí binh sĩ người người đều tập luyện, đến lúc tấn công nước ta, chẳng phải là như vào chốn không người sao? Lời này sai rồi. Nước ta chỉ cần một lòng cầu hòa, thì Bắc Man sẽ chẳng còn cớ gì để tấn công nữa. Hơn nữa, người Bắc Man mấy trăm năm qua đều sống du mục, nay đây mai đó, lấy săn bắn làm kế sinh nhai. Đại hạ ta là văn minh lúa nước, bọn họ căn bản không thể thích nghi được. Cho nên nói, bọn họ chiếm lãnh thổ của ta thì có tác dụng gì chứ? Còn về việc bọn họ đòi đao phổ, chẳng qua là vì Bắc Man bộ lạc quá nhiều, tranh đấu lẫn nhau liên miên không dứt. Nếu có được đao phổ, bọn họ sẽ có thể cân bằng thế lực các tộc, dập tắt chiến tranh. Đây cũng là vì bách tính của họ mà thôi. Từ đó có thể thấy, Thương Lang nguyên soái quả là một vị tướng lĩnh có đức có nhân. Ái chà, Nghiêm các lão cao kiến thật đấy. Ừ, phải rồi. Chiêu Dương, để nước Thương Lan chịu lui binh, thiên hạ bách tính khỏi cảnh lầm than, thì người chịu thiệt thòi một chút đi. Kính xin bệ hạ lấy đại cục làm trọng, giao ra đao phổ, nhường lại ngôi vua. Các người, Nghiêm các lão đúng là khéo mồm khéo miệng.
Nhưng các lão không hổ danh là Văn Trạng Nguyên được Thái Tổ ra khâm điểm, miệng lưỡi trơn tru, xuất khẩu thành thơ. Chỉ cần 3 tấc lưỡi không xương, trong chớp mắt đã có thể đổi trắng thay đen. Suýt chút nữa là ta cũng tin rồi đấy, ngươi chính là tên đao khách xuất thân mổ lợn bán thịt đó sao? Đao khách cái gì chứ, tiểu các lão? Bây giờ ngươi nên tôn xưng sư phụ ta một tiếng là Tư Không đại nhân mới phải. Một thằng danh con miệng còn hôi sữa, cũng xứng gọi là đại nhân sao? Ngươi, hiện nay hổ phù quân bộ đều nằm trong tay các đại thần nội các chúng ta. Hắn chẳng qua chỉ là một tên tư lệnh hữu danh vô thực mà thôi. Ồ, Bộc Tuấn Tinh, ngươi đến đúng lúc lắm. Hoàng đế đại hạ không chịu đáp ứng điều kiện của Bắc Man, cho nên chuyện của các người ta không giúp được rồi. Tương Lan các ngươi muốn xuất binh lúc nào thì cứ tùy ý nhé, tùy ý bọn ta sao? Yêu binh, xuất binh cái gì? Ta thấy ông phát bệnh rồi đấy. Thương Lan quốc chúng ta, à không, Vận Thương Lan đã sớm quy thuận Hoàng đế đại hạ rồi. Hiện tại quân dân Thương Lan ta chính là một thanh lợi kiếm trong tay Hoàng đế đại hạ và Tư Không đại nhân. Ngươi bảo ta chém ai? Ta sẽ chém kẻ đó. Thế nào? Bắc Man các ngươi có muốn nếm thử thanh kiếm Thương Lan này của ta có sắc bén hay không? Bộc Tuấn Tinh, ngươi dám bội ước với Bắc Man ta sao? Đã định ra minh ước rồi mà, ngươi muốn chịu cái họa mất nước diệt vong à? Trương Dương, Bắc Man không phải là kẻ mà chúng ta có thể đắc tội đâu. Hắn hiện đang triệu tập các nước lân cận, tạo thành thế bao vây chúng ta. Ngươi bây giờ đúng là mãnh hổ nan địch quần hổ đấy. Nếu ngươi vẫn không chịu tỉnh ngộ, thì vì đại kế quốc gia, ta sẽ triệu tập tất cả lão thần, phế truất con danh nhà ngươi. Không sai, vì liệt tổ liệt tông, chúng ta cũng là vạn bất đắc dĩ mà thôi. Phải đó, vì thiên hạ chúng sinh, ngươi không thể tùy hứng như vậy được. Già mà không chết là đồ giặc già. Ngươi dám cả gan gọi thẳng tên húy của thánh thượng sao? Sống đến từng tuổi này rồi mà lại đi bán chủ cầu vinh. Sách thánh hiền của ngươi đọc xong trôi tuột vào bụng chó hết rồi sao? Chẳng còn chút dáng vẻ nào kẻ làm bề tôi cả, còn cả mấy người các ngươi nữa. Làm phận bề tôi, lẽ ra phải san sẻ nỗi lo với thánh thượng mới đúng, chí ít cũng phải đồng lòng chống giặc ngoài. Cớ sao lại quay mũi giáo vào người nhà? Một lũ lão thất phu. Bộc Tuấn Tinh, ngươi khá lắm. Món nợ này chúng ta sớm muộn gì cũng sẽ tính. Còn cả các ngươi nữa, chúng ta hãy đợi gặp nhau trên chiến trường đi. Xong rồi, nguy to rồi, đại hạ chúng ta thực sự tận số rồi. Ông Đường Đường là nguyên lão ba triều cơ mà, người ta còn chưa đánh tới nơi mà đã sợ mất mật thế này rồi sao? Con danh ngốc rốt kia, khoan nói đến chuyện lân bang, tạo thế bao vây. Hiện nay trong nước, A Phủ Dung tràn lan thành họa, dân chúng lầm than, ngay cả binh lính cũng nhiễm phải thói xấu này. Sức chiến đấu tụt dốc không phanh. Ngươi nói xem, phải làm sao bây giờ hả? Được, cho trẫm 10 ngày. Trẫm nhất định sẽ tiêu hủy toàn bộ A Phủ Dung trong nước, đồng thời bắt giữ đám thương buôn liên quan. Nếu trẫm không làm được, trẫm sẽ chiều ý các khanh, nhường lại ngôi vị hoàng đế. Được. Vậy nhất ngôn vi định. Nhưng nếu chúng ta làm được, thì mấy kẻ các người, đám lão thần sáng cắp ô đi tối cắp về vô dụng đều phải cút khỏi nội các ngay, nhưng cơ hội lại cho lớp sĩ tử trẻ tuổi. Nói được làm được. Ta không tin, đám danh con vắt mũi chưa sạch các người lại có khả năng xoay chuyển càn khôn. Đi. Yên tâm đi, có ta ở đây rồi, kẻ phải cuốn xéo chỉ có bọn chúng thôi. Trẫm vừa mới kế thừa đế vị, đã gặp phải bao nhiêu chuyện thế này. Phản khoái, trẫm không biết còn có thể chống đỡ được bao lâu nữa. Con đường đế vương này quả nhiên không dễ đi chút nào. Đường đời vốn dĩ đâu có dễ đi. Dẫu chỉ là một kẻ áo vải thường dân, vì sự sinh tồn, những khổ nạn mà họ phải gánh chịu cũng nhiều không đếm xuể. Chẳng kém gì bậc đế vương, nhưng dù là vậy, họ vẫn làm tròn bổn phận của mình. Nàng cứ yên tâm, trời sẽ không sập xuống đâu, dẫu có sập xuống, ta sẽ gánh vác. Ông, chúng ta cùng nhau gánh vác.
quả là trai tài gái sắc, khiến người ngoài phải ghen tị. Chiêu Hoa công chúa, nghĩ đến đám thanh niên tài tuấn ở quận Thương Lan ta cũng có rất nhiều, tuy rằng có thể đạt đến trình độ như tại hạ đây, quả thực là Long Phượng rừng lân hiếm có khó tìm, nhưng không biết người đã có hôn phối hay chưa. Công chúa, Chiêu Hoa công chúa, chư vị ái khanh, dưới sự nỗ lực không quản ngày đêm của quan lại các cấp tại các châu huyện nước ta, sau bao ngày đêm dốc sức, cuối cùng đã thu giữ toàn bộ thuốc viện A Phủ Dung, đồng thời bắt giữ hàng ngàn kẻ buôn bán. Hôm nay, ngay trước mặt chúng khanh, trẫm sẽ đem lũ sâu mọt hại nước hại dân này xử theo quân pháp và thiêu hủy toàn bộ A Phủ Dung. Chuẩn bị, hành hình, châm lửa. Bệ hạ, ngươi thực sự chắc chắn tất cả những kẻ buôn bán và A Phủ Dung đều đang ở đây sao? Đương nhiên, nhưng lão thần nghe nói lại không phải như vậy. Không sai, ngay vừa rồi, mấy người chúng ta nhận được mật báo Trấn Viễn Tiêu Cục ở Kinh Thành đang vận chuyển một lô A Phủ Dung đến quận Sơn Hà, đã bị thuộc hạ của hạ quan bắt giữ tại trận. Theo lời khai của tổng tiêu đầu, hắn vẫn còn một kẻ cấp trên, nhưng kẻ cấp trên này của hắn vô cùng xảo quyệt và cẩn trọng, giữa bọn họ chưa từng gặp mặt. Bệ hạ, tuy vi thần đã thay người bắt được tên tiêu đầu này, nhưng cấp trên của hắn rốt cuộc là ai, đến nay vẫn là một ẩn số. Căn cứ vào chứng cứ hiện tại, kẻ cấp trên này chắc chắn là một kẻ quyền lực ngập trời, đứng sau buôn bán A Phủ Dung. Đã là như vậy, thì chứng tỏ mầm mống độc hại vẫn chưa dứt. Đương nhiên nếu hoàng thượng không tin, có thể phái người đi hỏi quan lại ở nha môn kinh thành, rằng vẫn còn kẻ lọt lưới. Chiêu Dương, hãy thực hiện lời hứa, nhường lại ngôi vị đi. Đúng vậy, tuân tử nhất ngôn. Tứ mã nan truy. Hồ đại nhân, đang nói hưu nói vượn gì thế? Tuân tử cái gì chứ? Thánh nhân đã dạy rất hay, từ xưa đến nay đúng là chỉ có đàn bà và tiểu nhân là khó nuôi. Lời này có lý. Đã bị xem là tiểu nhân, thì một khi nuốt lời, biết phải làm sao đây? Các lão, nếu cô ta nuốt lời, bá quan văn võ trong triều sẽ đồng loạt đứng lên chống lại, không chỉ ngôi vị khó giữ, mà cái mạng quèn cũng khó bảo toàn đâu. Chư vị đừng vội, đã hẹn là 10 ngày, tuy hôm nay là ngày thứ 10, nhưng 12 canh giờ vẫn chưa hết mà. Dãy chết vô ích thôi. Tư Không đại nhân, việc ngài giao phó đã xong rồi. Giải lên đây. Nhẹ tay thôi. Hoàng thượng tha mạng. Thần khai hết. Khoan đã, tên mổ lợn kia, ngươi phái binh, bắt trói con trai ta là có ý gì? Để hắn tự nói đi. Có điều nghiêm các lão cứ yên tâm, lệnh công tử tuyệt đối sẽ không giống như tổng tiêu đầu của Trấn Viễn Tiêu Cục bị ông dùng nhục hình ép cung đâu. Không tin, ông có thể xem trên người hắn, tuyệt đối không có vết thương. Đúng. Tư Không đại nhân tuyệt đối không dùng nhục hình bức cung, là do con lương tâm trỗi dậy. Bớt xàm đi, lương tâm trỗi dậy cái gì chứ, là ngươi bị bắt quả tang nên không thể không khai, giờ mau nói cho mọi người biết, rốt cuộc ngươi đã làm những gì. Bẩm Tư Không, bẩm Hoàng thượng, thân phụng mệnh cha thần, câu kết với oa khấu, liên thủ buôn bán A Phủ Dung, Nghiêm gia chúng thần thực chất là đầu mối buôn bán lớn nhất trong nước. Nhiệt tử, ngươi nói bậy. Bao gồm cả việc một canh giờ trước tổng tiêu đầu Trấn Viễn Tiêu Cục bị bắt cũng là do cha thần vu oan giá họa. Số A Phủ Dung trong giường đó là do chúng thần lén bỏ vào, còn dùng bàn là nung đỏ. Ép tiêu đầu ký tên điểm chỉ, thừa nhận bên trên có kẻ chủ mưu. Ngươi, cha đừng dãy chết vô ích nữa. Nửa canh giờ trước con đến kho phía bắc kiểm kê A Phủ Dung đã bị bắt quả tang rồi. Cha con mình không thoát được đâu. Có điều, bẩm Hoàng thượng, tất cả chuyện này đều là do cha thần. Lão già hồ đồ này chủ mưu sai khiến, thân chỉ là phụng mệnh hành sự thôi ạ. Thằng nghịch tử này dám hãm hại cả cha ruột của mình sao? Bẩm Hoàng thượng, tên nghịch tử này thông đồng với địch, bán nước cầu vinh. Hắn vì muốn giảm nhẹ tội nghiệt nên mới vu oan giá họa tất cả lão thần vào cuộc đấy ạ. Lão thất phu, 10 ngày trước trẫm đã đích thân theo dõi các ngươi, nhất cử nhất động của các ngươi, chi tiết giao dịch ta đều nắm rõ trong lòng. Hiện tại nhân chứng vật chứng đều có đủ, ngươi còn gì để chối cãi không? Nghiêm Tùng,
Ngươi đường đường là lão thần ba triều, vậy mà không biết liêm sỉ, thông đồng với giặc ngoại bang, đầu độc bách tính đại hạ ta. Ngươi biết mình tội gì không? Tội đáng lăng trì. Biết là tốt. Người đâu? Lôi xuống, 1000 nhát dao. 3 ngày 3 đêm, thiếu một nhát cũng không được. Nếu số dao chưa đủ, mà lão giặc Nghiêm này đã tắt thở, thì trẫm sẽ hỏi tội các ngươi. Tuân lệnh. Hoàng thượng tha mạng, bệ hạ tha mạng. Từ khi bệ hạ đăng cơ đến nay, càn khôn tươi sáng, 4 biển quy tâm, man tộc phương Bắc như chim sẻ bị xua đuổi, di địch phương Nam được vỗ về như trẻ thơ. Hùng tài đại lược nhường này, dẫu là tiên đế thái tổ có tại thế, cũng phải kiêng nể vài phần. Đúng vậy, bệ hạ anh minh. Ngô hoàng vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Thương Lan quốc, vậy mà lại trở thành Thương Lan quận của đại hạ. Tai họa A Phủ Dung cũng đã bị hóa giải rồi. Tên phản khoái này thật khiến người ta bất ngờ. Ngoài võ công cái thế ra, đầu óc cũng không hề đơn giản. Đáng hận nhất là tên bộc tuấn tinh của nước Thương Lan kia lại dám bội ước. Nguyên soái, xin hãy cấp cho mặt tướng 100 đao phủ tinh nhuệ, do mặt tướng dẫn đầu lẻn vào Thương Lan, lấy cái mạng chó của tên bộc tuấn tinh kia. Ngươi không phải đối thủ của bộc tuấn tinh đâu. Đừng để đi rồi lại bỏ mạng ở đó. Bẩm nguyên soái, đại vương đã xuất quan thuận lợi rồi. Tốt. Phụ vương cuối cùng cũng xuất quan rồi. Phản khoái, Chiêu Dương, mạng của các ngươi không còn dài nữa đâu. Nguy cơ trong nước cuối cùng cũng đã giải quyết xong. Ta nghĩ mình cũng nên lo liệu chút việc riêng của mình rồi. Nàng biết không, đêm nào ta cũng gặp cùng một cơn ác mộng. Mơ thấy khi còn nhỏ ta trốn trên xà nhà, trơ mắt nhìn cha mẹ bị sát hại, mà bản thân lại bất lực. Cơn ác mộng này đã ám ảnh ta suốt 15 năm trời. Ta nghĩ qua vài ngày nữa, ta phải tự tay đi kết thúc cơn ác mộng này. Sao nàng không nói gì, là không nỡ để ta đi sao? Nàng yên tâm, ta sẽ sớm trở về thôi. Sao người nàng lại run lên thế này? Có phải bị ốm rồi không? Hai người đang làm gì vậy? Hai người đang làm cái gì thế hả? Tỷ à, không liên quan đến muội đâu nhé. Muội chỉ là muốn từ diễn võ trường trở về thì muội chỉ định đến tìm tỷ thôi. Cái phòng tỷ có nước nóng nên muội định tắm nhờ một cái. Sau đó huynh ấy, muội cũng không biết nói sao nữa. Muội đi trước đây. Hai người cứ từ từ tâm sự nhé. Bái bai tỷ tỷ. Chuyện này, Chiêu Dương, nàng nghe ta giải thích đã, không phải như nàng nghĩ đâu. Không phải như trẫm nghĩ thì là thế nào? Hai người cô nam quả nữ chung một phòng, lại còn ôm ôm ấp ấp, Chiêu Hoa còn chưa cả mặc y phục. Nàng định giải thích thế nào đây? Nàng cho ta chút thời gian, ta sẽ kể lại đầu đuôi sự việc, giải thích rõ ràng với nàng. Ta vừa nãy bịa đi. Tiếp tục bịa đi. Đàn ông các ngươi giỏi nhất là thêu dệt ra mấy cái chuyện hoang đường này, đã thế còn bịa khéo léo, kín kẽ không một kẽ hở. Chắc chắn chàng muốn nói là lúc chàng vừa bước vào, Chiêu Hoa đang quay lưng lại với chàng. Hai tỷ muội ta, dáng người với kiểu tóc lại na ná nhau, nên chàng tưởng nhầm Chiêu Hoa là trẫm, thế nên mới lao tới ôm chứ gì. À đúng, nàng nói y chang tình hình thực tế, không sai một ly. Trẫm tin chàng cái con khỉ, nếu ngay cả chút lời nói dối còn con này mà trẫm cũng không nhìn thấu thì làm sao cai quản được cả cái đại hạ mênh mông này. Phản khoái a phản khoái, đúng là chi nhân chi diện bất chi tâm. Trẫm cứ ngỡ chàng là bậc quân tử, kết quả thì sao? Chàng cũng cùng một ruột với lũ đàn ông khác thôi, ăn trong bát lại ngó trong nồi. Nhất là cái trong nồi này lại còn là muội muội ruột của trẫm. Phản khoái, lòng tham của chàng cũng lớn thật đấy. Trẫm bây giờ hận không thể lột cái da mặt dày của chàng ra, móc cái tim đen háo sắc của chàng ra xem. Nhưng mà đàn ông trên đời đều như nhau cả, phụ hoàng cũng chẳng ngoại lệ. Trẫm thực sự không nên nuôi ảo vọng, đặt quá nhiều hy vọng vào chàng. Hai nữ nhân cùng hầu một chồng thì cùng hầu một chồng vậy. Như nói trước cho mà biết, Chiêu Hoa là giới hạn cuối cùng của trẫm. Từ nay về sau, anh không được phép cưới thêm bất kỳ nữ nhân nào khác. Nếu không, đến một con trẫm giết một con. Còn nữa, chàng có muội muội rồi thì cũng không được lạnh nhạt với trẫm. Nếu trong những ngày tháng sau này chàng mà to gan dám thiên vị lúc nằm cùng trẫm trên một chiếc giường, tốt nhất chàng đừng có ngủ say quá. Nàng có ý gì vậy?
Bệ hạ, ngươi hỏi hắn đi. Tư Không đại nhân, tại sao bệ hạ lại giận dữ như vậy? Chẳng lẽ là vì quân vụ? Lần này toang rồi. Cái bên dưới đi tong rồi. Hả? Chúc mừng đại vương xuất quan thuận lợi. Chúng thần nguyện dốc sức huyền mã. Phò tá đại vương giữ vững cơ nghiệp Bắc Man muôn đời, để võ công của đại vương lưu truyền vạn thế. Chúng thần vô cùng kính phục. Kính chúc đại vương thánh thể an khang, quốc vận trường tồn. Kính chúc đại vương thánh thể an khang, quốc vận trường tồn. Các khanh bình thân. Tạ ơn đại vương. Công lực của bổn vương không chỉ đã khôi phục, mà còn luyện sóc phong đao pháp gia truyền, đạt đến cảnh giới cao hơn. So với thời kỳ toàn thịnh, thì chỉ có hơn chứ không có kém. Cung chúc phụ vương. Đã là như vậy, thì ngày Bắc Man ta xua quân Nam Hạ cũng không còn xa nữa. Phải rồi, thời gian trước ta giao cho con việc hợp tung, tiến triển thế nào rồi? Bẩm phụ vương. Toàn bộ đều bị phản khoái phá giải rồi. Ngốc. Có chút việc còn con ấy cũng làm không xong sao? Nhi thần tội đáng muôn chết. Phụ vương bớt giận kẻo hại thân, ngươi phải bảo trọng long thể. Xem ra ta đã xem thường phản khoái rồi. Không ngờ, hắn lại là một nhân tài văn võ song toàn. Phụ vương nói phải, việc này quả thực nằm ngoài dự liệu. Nhi thần đã coi thường hắn. Tên phản khoái này đúng là kẻ thù cả đời của bổn vương. Bổn vương 5 lần 7 lượt bại trong tay hắn. Nếu không nghĩ cách lấy đầu hắn, thì cái ngai vị này của bổn vương cũng chẳng còn mặt mũi nào mà ngồi nữa. Chuyện hôm qua ta đã giải thích vô số lần rồi, sao nàng cứ không chịu tin lời ta nói chứ? Trẫm tận mắt nhìn thấy, chớ có ngụy biện. Hơn nữa, trẫm đã đồng ý gả hoàng muội cho chàng rồi. Chàng còn ở đó mà giả vờ giả vịt cái gì? Đây thực sự là hiểu lầm mà. Ta thề những gì ta nói đều là sự thật. Kiếp này ta chỉ yêu một mình nàng. Nếu vi phạm lời thề, ta sẽ để ông trời là nam nhi đại trượng phu. Mấy lời này đừng nói quá sớm. Nói đi, nói tiếp đi. Thì để ông trời làm gì nào? Chính chàng cũng cảm thấy một đời chỉ yêu một người. Lời thề này không đáng tin chứ gì. Thánh thượng. Thánh thượng. Sứ giả Bắc Man gửi thư đầu hàng tới. Thư đầu hàng. Thánh thượng. Sứ giả Bắc Man gửi thư đầu hàng tới. Thư đầu hàng. Ta muốn xem thử gia luật lão tặc giở trò gì. Dâng lên đây, tuân lệnh. Không có chữ. Gia luật lão tặc này có ý gì? Lẽ nào chỉ đơn thuần là để khiêu khích? Vứt tờ giấy đó đi. Cái này. Nhanh. Bệ hạ. Cô ấy bị sao vậy? Trên giấy viết thư có độc. Thần sẽ đi mời thái y ngay. Khoan đã, mau đi bắt sứ giả Bắc Man lại. Đừng để hắn chạy thoát. Tuân lệnh. Hết cách rồi. Xem ra chỉ có thể dùng chiêu đó thôi. Loại độc này cực mạnh, người thường chúng phải chắc chắn phải chết. Nếu chuyển sang cơ thể ta, tuy không lấy mạng ta, nhưng sẽ áp chế nội công của ta, khiến cho liệt không trảm phong đao, tối đa chỉ có thể thi triển đến thức thứ 5. Nếu cưỡng ép đột phá, sẽ nguy hiểm đến tính mạng. Lão tặc gia luật này quả thực âm hiểm ác độc. Năm xưa trên đỉnh Thái Sơn, nếu ta không thả hổ về rừng, lấy cái mạng chó của hắn, thì e rằng sau này đã không có nhiều mối lo về sau như vậy rồi. Thái y, mau xem cho hoàng thượng
Sứ giả Bắc Man đâu? Sau khi giao thư cho chúng ta, hắn đã trốn khỏi dịch trạm rồi, đã phái khoái mã đuổi theo nhưng e là... Xem ra thời gian này ta chỉ có thể bế quan trong cung, vận công để pha loãng độc tố thôi, nhưng khả năng thành công e rằng rất thấp. Thái y, hoàng tỷ của ta sao rồi? Mạch tượng của bệ hạ đã dần ổn định. Độc tố trong cơ thể gần như đã được loại bỏ hoàn toàn, chỉ là long thể còn chút hư nhược, cần tĩnh dưỡng nghỉ ngơi vài ngày. Không phải nói hoàng tỷ ta bị trúng độc sao? Độc tố trong người tỷ ấy đã chuyển sang cơ thể ta rồi. Tỷ phu, huynh chính là trụ cột của đại hạ chúng ta đó, huynh tuyệt đối không được xảy ra chuyện gì đâu nhé. Ta tạm thời không nguy hiểm đến tính mạng, chỉ là võ công vì thế mà bị tổn hại. Mau xem thử đi. À, vâng, ám linh sa. Đây là độc dược đặc hữu của Bắc Man, không chỉ có thể hạ trong thuốc thang, mà chỉ cần chạm vào cũng chắc chắn gặp nạn. Muốn giải loại độc này, nhất định phải có đì linh lộ, nhưng loại thuốc này cũng là vật phẩm độc nhất của Hoàng thất Bắc Man. Vậy thì phiền phức to rồi. Vương công công, phiền ông tìm cho ta một nơi thanh tịnh, mấy tháng tới ta muốn thử vận công, pha loãng độc tố. Nô tài tuân lệnh. Đều tại ta. Vì báo thù mà đắc tội với Gia Luật Quang, khiến nàng trúng độc chịu khổ. Nàng yên tâm, nếu ta may mắn có thể thành công đem độc tố trong người ép hết ra ngoài, ta nhất định sẽ thay nàng tự tay báo thù, giết chết lão tặc Gia Luật. Nhưng cũng chính vì chuyện này, ta mới nhìn thấu triệt để điều bản thân mong muốn. Vì nàng, ta có thể trả bất cứ giá nào, cho dù là tính mạng hay là võ công mất hết. Trước đây khi thề non hẹn biển, ta đã từng do dự qua chuyện lần này. Ta có thể không chút do dự mà nói với nàng rằng, cả cuộc đời này của ta chỉ yêu một mình nàng. Nếu vi phạm lời thề, thì xin trời cao giáng sấm sét đánh chết ta. Nơi bế quan của đại nhân đã chuẩn bị xong, ta sẽ đưa ngài qua đó ngay. Được. Tỷ tỷ, tỷ, tỷ tỷ, tỷ tỷ, tỷ tỉnh rồi. Mau ngồi xuống. Tỷ thấy trong người thế nào rồi? Trước đó rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Trẫm chỉ nhớ, sau khi cầm bức thư của Gia Luật Quang, thì cảm thấy trời đất quay cuồng. Sau đó chuyện gì cũng không nhớ nữa. Phan Khoái đâu? Tỷ à, Phan Khoái huynh ấy. Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Phan Khoái lại đi đâu rồi? Chuyện là thế này. Hôm đó Liên Anh đưa đến cho tỷ một bức thư đầu hàng. Sau khi tỷ mở ra, kết quả bên trong lại trống không. Không ai ngờ tới, trên phong bì đó lại có tẩm độc. Sau đó tỷ trúng độc hôn mê bất tỉnh. Là sư phụ đã hút hết chất độc sang người huynh ấy. Sau đó hiện giờ huynh ấy đã đi bế quan giải độc rồi. Vậy chẳng phải là trẫm đã liên lụy chàng ấy sao? Tỷ tỷ, chuyện này cũng không thể trách tỷ. Đều tại tên Gia Luật Quang đó, là cái nghiệp do tên lão tặc trời đánh đó gây ra. Phan Khoái luyện đao cả một đời, khó khăn lắm mới có được danh xưng đao thần. Ngộ nhỡ công lực không thể khôi phục, thì chẳng phải còn khó chịu hơn là giết chết huynh ấy sao? Trẫm và muội đều là người luyện võ, lẽ ra phải hiểu rõ cảm giác này. Muội hiểu, nhưng hiện giờ cũng chỉ có thể để sư phụ thử một lần xem sao. Nếu như chàng ấy bế quan giải độc không thành công, không chỉ bản thân chàng sống không bằng chết, mà nếu để người Bắc Man biết được tin tức này, biết được đại hạ ta hiện giờ không còn chỗ dựa, thì Trung Nguyên chắc chắn sẽ rơi vào cảnh binh đao khói lửa. Hiện giờ chỉ còn một cách, đó là trẫm đích thân đi tìm Gia Luật Quang đòi thuốc giải. Đó là trẫm đích thân đi tìm Gia Luật Quang đòi thuốc giải. Tỷ, làm vậy chẳng phải là đưa dê vào miệng cọp sao? Từ khi quen biết Phan Khoái đến nay, luôn là chàng ấy vì trẫm mà gánh vác lo toan. Bây giờ cũng là lúc trẫm làm chút gì đó cho chàng ấy rồi. Nhưng mà tỷ ơi, đây là chuyện lớn, cần phải bàn bạc kỹ lưỡng đã. Không cần nói nhiều, ý trẫm đã quyết. Hãn Hải quân
Lần này trăm sự nhờ cậy vào ông. Hạ quốc hoàng đế xin cứ yên tâm. Dễ sĩ quốc chúng ta là quốc gia trung lập vĩnh viễn. Mấy chục năm nay, với tư cách là người trọng tài, chúng ta đã hòa giải vô số cuộc chiến tranh, bất kể là ai, cũng không dám gây sự trên địa bàn của ta. Tại phòng nghị sự của ta, mọi người chỉ có thể lấy hòa khí làm đầu, thông qua phương thức đàm phán thương lượng để giải quyết vấn đề. Đó là lẽ đương nhiên. Quân đội quý quốc, quả là tinh nhuệ trong số tinh nhuệ. Hãn Hải quân, võ công của bản thân ngài và nhân phẩm cũng thuộc hàng nhất đẳng, thường có thể trong lúc một chiêu chế địch, vẫn giữ lại 3 phần đường lui. Vừa thắng được tỷ thí, lại có thể giữ chút tình mặt cho đối phương. Trẫm từ nhỏ đã vô cùng khâm phục. Hoàng đế nước Hạ quá khen rồi. Nhưng người phải nhớ kỹ điều kiện người đã hứa với ta đấy. Trẫm hiểu, chỉ cần lấy được thuốc giải, sẽ đem trang bị và giáp trụ, đủ cho 10 vạn đại quân. Cùng với lương thảo đủ dùng 1 năm. Giao nộp đầy đủ. Rất tốt. Bắc Man đại vương ra luật Quang Giá Lâm. Không ngờ, nhân trị hoàng đế lại truyền ngôi cho một con nha đầu vắt mũi chưa sạch. Sao hả? Đăng cơ xong quốc sự vẫn thuận lợi chứ? Cái ghế hoàng đế đó, ngôi có nóng mông không hả? Ấy, Gia Luật huynh, đừng có mới vào mà mùi thuốc súng đã nồng nặc thế chứ. Có gì thì từ từ nói, đừng có lời ra tiếng vào châm chọc nhau. Hoàng đế nước Hạ, nên bàn về điều kiện của người rồi. Được, Bắc Man đại vương. Chỉ cần ngươi chịu giao Đỉ Linh đan ra, đợi phàn khoái giải được độc, trẫm sẽ đem Yên Vân Thập Lục Châu cắt nhượng cho ngươi. Hào phóng quá nhỉ. Yên Vân Thập Lục Châu chính là trọng địa quân sự. Cái điều ước bán nước cầu vinh như thế mà ngươi cũng dám đưa ra sao? Vậy thì ngại gì không thêm một điều nữa. Ta muốn liệt không trảm phong đao. Việc này tuyệt đối không được. Như vậy chẳng khác nào đem đại hạ dâng hai tay cho kẻ khác. Cái danh hôn quân này trẫm không dám nhận. Vậy thì miễn bàn. Hãn Hải quân, ngài là quốc quân nước trung lập, am hiểu đạo cân bằng. Nước Bắc Man này khát máu thành tính. Nếu để hắn có được liệt không trảm phong đao, không chỉ đại hạ ta gặp nạn, mà thiên hạ này cũng vĩnh viễn không được yên ổn. Ta biết ngay mà, ngươi sẽ nói những lời hoa mỹ đó. Đã nói đến đạo cân bằng. Vậy tại sao đao phổ nhất định phải nằm trong tay người đại hạ các ngươi? Tục ngữ có câu, hoàng đế luân phiên làm, đao phổ cũng nên luân phiên luyện chứ. Thế mới là đạo cân bằng. Ngươi cưỡng từ đoạt lý. Nha đầu, nếu ngươi cứ bướng bỉnh như thế, thì ta đành phải dùng biện pháp mạnh thôi. Hãn Hải quân, xin ngài hãy chủ trì công đạo hoàng đế nước Hạ. Xem ra, cha ngươi chưa dạy dỗ ngươi đến nơi đến chốn rồi. Chẳng lẽ ông ta không nói cho ngươi biết một chân lý ngàn đời bất biến? Bên nào mạnh, bên đó chính là công đạo. Hãn Hải quân, ngài làm tay sai cho kẻ ác như vậy là trái với tinh thần của nước trung lập. Con danh con, ngươi thì hiểu cái gì? Nhìn khắp hào kiệt trong thiên hạ, chỉ có Bắc Man đại vương, Gia Luật Quang mới có hùng tâm và bản lĩnh, thâu tóm thiên hạ, tung hoành đại lục. Hiện nay giữa các nước, minh tranh ám đấu không ngừng, bách tính lầm than khôn xiết. Chỉ có bậc hùng chủ như Gia Luật huynh đây, thống nhất thiên hạ, thì thế gian mới được thái bình. Đương nhiên đổ máu hy sinh là điều khó tránh. Nhưng đau dài không bằng đau ngắn. Ngụy biện tà thuyết. Ngồi xuống. Đẹp, quả là tuyệt sắc giai nhân. Thảo nào Thương Lang từng nhiều lần nhắc đến nhan sắc của nàng. Ta còn chẳng tin. Hôm nay được gặp. Lời con trai ta nói quả không sai. Con trai ta năm đó, tại đại hội tỷ võ kén rể, đã không thể cưới được nàng.
nhưng đã không làm được con dâu ta, thì làm phi tử của ta đi. Hãn Hải Quân, lần này vất vả cho ngươi rồi, được dốc sức vì đại vương, sao dám nói là vất vả, đợi đến ngày đại vương thống nhất thiên hạ. Đừng quên người bạn cũ này, đã góp chút sức mọn hôm nay là ta mãn nguyện rồi, dễ thôi. Đợi vài ngày nữa, ngày ta và Chiêu Dương thành thân, sẽ gửi thiệp hồng cho ngươi. Đến lúc đó hãy tới nước Bắc Man ta, uống vài ly rượu mừng. Nhất định rồi. Quả đúng là con nào cha nấy. Hậu cung của ta có ngàn vạn mỹ nữ, con đàn cháu đống, đứa nào cũng hùng dũng như bổn vương vậy. Nàng nếu không tin, đợi sau đêm động phòng hoa trúc với ta sẽ để chúng luân phiên cho nàng trải nghiệm. Truyền thống Bắc Man chúng ta chính là cha con ông cháu cùng hưởng lạc. Chiêu Dương, mau đọc thuộc lòng đao phổ ra đây. Ngươi nằm mơ đi. Chậc, như vậy cũng tốt. Phan Khoái hiện giờ đang trúng kịch độc, không phải đối thủ của bổn vương. Vậy ta sẽ khai chiến với đại hạ các ngươi. Cướp từ trong quốc khố ra, thì đao phổ cũng về tay ta thôi. Hơn nữa, nàng đang nằm trong tay ta. Chắc hẳn đám quân lính đại hạ kia ắt sẽ phải kiêng dè. Như thế ta cũng đỡ tốn sức hơn nhiều. Ám linh sa này quả thực lợi hại. Ta đã vận công mấy ngày nay, vậy mà chẳng có chút dấu hiệu thuyên giảm nào, dù chỉ một chút. Chiêu Hoa điện hạ, Tư Không đại nhân đang bế quan trị thương, không thể làm phiền được đâu ạ. Ngươi tránh ra cho ta. Sư phụ, xảy ra chuyện lớn rồi. Chiêu Hoa, có chuyện gì mà hốt hoảng vậy? Hoàng tỷ, tỷ ấy bị Gia Luật Quang bắt đi rồi. Đại nhân, ngài định đi đâu vậy? Đương nhiên là đi cứu người. Ôi chao, đại nhân ơi, độc tố trong người ngài còn chưa được ép hết ra. Nếu lúc này mà đi Bắc Man thì là cửu tử nhất sinh đấy ạ. Không lo được nhiều thế nữa đâu, đại nhân, sư phụ, ôi trời ơi, đại nhân, nguy hiểm đấy. Đẹp, thật sự rất đẹp. Gia Luật Quang, lão tặc kia, ngươi đi ngược đạo trời, làm điều ác đa đoan, nhất định sẽ bị quả báo. Đám con cháu của ngươi, sớm muộn gì cũng vì tội ác của ngươi mà bị con dân đại hạ của trẫm băm vằm trăm mảnh, thiên đao vạn quả. Đã xa cơ lỡ vận đến nước này rồi, mà còn dám mạnh miệng sao? Đúng là ngắm thế nào cũng không thấy chán. Đừng dùng bàn tay bẩn thỉu của ngươi chạm vào trẫm, dung mạo như tiên, da trắng như tuyết, không giấu gì nàng. Tuy ta đã duyệt qua vô số nữ nhân, nhưng nàng là người đẹp nhất mà ta từng sủng hạnh. Ây da, thật không nỡ, để đám con cháu ta cùng hưởng thụ rồi. Hãn Hải Quân, ta kính ngài một ly, mời. Lần này nếu không nhờ ngài giúp đỡ, thì con danh Chiêu Dương kia sao có thể dễ dàng trúng kế như vậy. Nguyên soái quá khen. Thiên hạ trung lập quốc chúng ta không chỉ có mỗi một nhà. Đại vương chọn ta là phúc đức tích góp của các đời quân chủ chúng ta. Chuyện này nếu để Đao Thần Phan Khoái biết được, liệu hắn có đến giải cứu không? Đừng lo. Bây giờ dùng danh xưng Đao Thần gọi hắn đã không còn thích hợp nữa rồi. Công lực của hắn đã bị áp chế. Hiện nay, đứng đầu Long Hổ bảng chính là phụ vương ta. Hừ,
cho nên chỉ cần hắn không ngốc, tuyệt đối sẽ không dám đến nộp mạng. Dâng rượu, hóa ra là vậy. Này, ngươi muốn làm gì? Gia Luật Quang. Phản khoái, hắn chính là Đao Thần sao? Binh lính biên cương đều bị ngươi giết rồi sao? Rất nhanh thôi, sẽ đến lượt các ngươi. Không thể nào, biên cương có mười mấy vạn binh lính, không phải ngươi đã trúng độc rồi sao? Dù võ công có bị tổn hại, nhưng để xử lý đám tôm tép này thì vẫn dư sức. Phản khoái, không ngờ gan ngươi to thật đấy. Trư Dương. Phản khoái. Hình xăm của ngươi là... Hình xăm của ngươi, Hoàng thất Bắc Manta đều có hình xăm này. Sao thế? Vậy năm xưa, kẻ diệt Phi Long Tiêu Cục là ngươi, hay là con trai ngươi, Phi Long Tiêu Cục? Ồ, là cái ở thành Giang Nam, cái Phi Long Tiêu Cục đó sao? Tổng tiêu đầu tên Phản Vu Kỳ, người đời gọi là Giang Nam Bách Cân Đao. Là do ngươi giết, là ta. Phản khoái, ngươi chẳng lẽ chính là kẻ năm xưa chạy trốn mất dạng Phan gia thiếu gia? Chính là ta. Chà, ta và ngươi quả thực là có duyên đấy. Năm xưa trên đỉnh Thái Sơn, chúng ta quyết đấu, ta đã bại, nhưng hắn lại nhất niệm từ bi tha cho ta. Đồ bất hiếu này, không ngờ tới phải không? Người mà các ngươi thả đi lại chính là kẻ thù, đã tàn sát cả nhà họ Phàn. Tại sao ngươi lại sát hại cha mẹ ta? Là muốn chiếm đoạt bảo đao gia truyền, hay là muốn cướp? Võ công do cha ta tự sáng tạo, Bôn Lôi đao pháp, đều không phải. Ta chỉ là tình cờ đi ngang qua mà thôi. Đúng vậy, chính là ta. Ta năm đó chỉ là hoàng tử Bắc Man, nhàn rỗi vô sự, lương rất 10 vạn quan tiền, cưỡi hạc xuống Giang Nam, vốn dĩ định vui chơi giải trí một phen. Kết quả không ngờ, ngày đầu tiên lại gặp mưa lớn, liền đứng dưới mái hiên cổng lớn Phi Long Tiêu Cục để trú mưa. Lúc này, đột nhiên có người mở cửa. Người bước ra là một thiếu phụ xinh đẹp. Nàng mời ta vào trong tránh mưa, đưa cho ta một chén trà nóng. Tráng sĩ, mời dùng trà, nhưng ta lại không uống chén trà đó. Trà thì ngày càng nguội, mà tâm can ta lại ngày càng nóng rực. Lúc này, Phan Vũ Kỳ đột nhiên trở về. Chuyện tiếp theo, chắc không cần ta phải nói nữa chứ? Phải rồi, đao của cha ngươi quá chậm. Phản khoái, bây giờ chàng không phải đối thủ của hắn, chàng mau đi đi, đừng lo cho ta, đi. Si tâm vọng tưởng. Người đâu? Kẻ nào lấy được đầu phản khoái, thưởng vạn lượng vàng.
Tất cả lên cho ta. Lên hết cho ta. Không ngờ, võ công của ngươi đã bị áp chế, mà vẫn lợi hại như vậy. Là ta đã xem thường ngươi rồi. Con trai ngươi chết cả rồi, mà vẫn bình tĩnh thế sao? Ngươi đúng là đồ súc sinh. Hừ, con trai thì ta có đầy. Không thiếu một đứa như Thương Lang, nhưng cha thì chỉ có một mà thôi. Lão tặc, nạp mạng đi. Lão tặc, nạp mạng đi. Chó dại sổ càn. Hôm nay, ta sẽ cho ngươi nếm thử. Đây là thành quả bế quan mấy năm nay của ta. Phản khoái. Có thể nhìn thấy đao thần đường đường chính chính, nay lại biến thành con cừu non chờ làm thịt. Thực sự là thống khoái. Phản khoái, là ta liên lụy chàng. Đừng nói vậy. Bảo vệ nàng là trách nhiệm cả đời của ta. Đừng có liếc mắt đưa tình nữa. Lát nữa ta giết ngươi xong, sẽ giống như năm xưa ta hầu hạ mẹ ngươi vậy. Thật kỹ càng, để Chiêu Dương cũng được thoải mái. Sau đó, ban ả cho tam quân khao thưởng. Đến lúc đó xem ngươi, thể diện của đại hạ mênh mông các ngươi, còn để vào đâu được. Phản khoái. Gia Luật Quang, Gia Luật Quang. Ta xin ngươi dừng tay. Ta nguyện giao ra đao phổ. Ta nguyện giao ra đao phổ. Chỉ cần ngươi không giết chàng, ta nguyện làm bất cứ chuyện gì. Thật sao? Bất cứ chuyện gì cũng được ư? Phải. Được thôi. Nghe nói đại hạ các ngươi điệu mua hán đường rất đẹp. Cởi hết y phục ra, để ta và người huynh đệ phản khoái đây chiêm ngưỡng. Thế mới phải chứ. Đa tạ Bắc Man đại vương. Sao ngươi vẫn còn đứng dậy được? Sớm biết xả máu có thể giải độc. Trước khi ra cửa, ta nên tự chém mình một đao. Lão tặc. Cả đời này, hiếm khi ngươi làm được một việc tốt đấy.
Gia Luật Quang, đao của ngươi quá chậm rồi. Sao lại như thế này? Ta không cam tâm. 10 vạn thiết kỵ của ta vẫn chưa đạp bằng Giang Sơn đại hạ của ngươi. Đao của ta vẫn chưa quét ngang đại lục, khiến vạn quốc quy nhất. Ta muốn lưu danh sử sanh mạc, để hậu thế đều biết đến ta. Cái tên Gia Luật Quang này, ta không cam tâm. Cái tên Gia Luật Quang, ta không cam tâm. Sử sanh. Ta nói cho ngươi biết thế nào là sử sanh. Không phải là ngày nào tháng nào năm nào. Ngươi đã giết ai, cái vấn đề vô vị như vậy. Ta không thể nào ngờ được. Lũ ngốc các ngươi lại hứng thú đến thế. 10 năm trước, ta có lòng dạ đàn bà, tha cho ngươi một đao đó. Hôm nay, ta sẽ biểu diễn lại cho ngươi xem một lần nữa. Liệt không trảm phong đao thức thứ 10. Không phong câu diệt. Nương tử, chúng ta về nhà thôi. Về nhà. Đi thôi.